Người phụ nữ này tuyệt vọng cố gắng thoát khỏi người đàn ông trước mặt, và người đàn ông này không mang lại cho người phụ nữ bất kỳ hy vọng nào. Anh ta tóm lấy chân người phụ nữ một cách thô bạo và kéo cô lại. Anh sẽ dạy cho người phụ nữ này một bài học. Lúc này, người phụ nữ đột nhiên cô ấy nói mình đang mang thai đứa con của anh. Cô mong anh có thể để cô ấy ra đi vì đứa con của anh ấy. Và sau một thoáng do dự, người đàn ông, nhưng anh không thừa nhận đứa trẻ này là của mình, thậm chí còn nói xấu cô. Cô không biết mình đã có thai ở đâu nhờ lừa dối. Người đàn ông trở nên giận dữ hơn, cởi thắt lưng và quất vào người phụ nữ. Người phụ nữ bảo vệ đứa con trong bụng khỏi bị tổn hại, nhặt một con dao làm bếp và chĩa vào người đàn ông, cảnh báo anh ấy không được đến gần cô. Nhưng người đàn ông vẫn bất động, tiến về phía trước và giật lấy con dao làm bếp trong tay đâm đi. Nhưng khi người phụ nữ tỉnh dậy, cô vẫn cầm con dao làm bếp trên tay, chỉ là vết máu đã vấy trên đó, và người đàn ông đã nằm trên vũng máu với linh hồn bay về phía tây. Người phụ nữ bị cảnh sát bắt giữ vì tội giết người. Tên người phụ nữ là Eun-su và tên người đàn ông là Jeon, là phó chủ tịch của một hãng mỹ phẩm có thương hiệu nổi tiếng. Anh cũng là con trai của chủ tịch Jin Ha-ran của công ty. Jeon Ki-beom và Eun-su là một cặp, lại một sản phẩm mới ra mắt. Thân hình quyến rũ của Eun-su, cô chiếm được trái tim của Jeon Ki-beom. Chẳng bao lâu hai người đã bước vào cung điện hôn nhân, nhưng Eun-su lại kết hôn với một gia đình và cô sống một cuộc sống địa ngục kể từ đó trở đi. Khi Eun-su bước ra khỏi đồn cảnh sát, Jin Ha-ran lao vào Eun-su như một con chó điên để trả thù cho đứa con trai quý giá duy nhất của bà. Tôi sẽ giết cô. Jin Ha-ran đơn giản là đã bị kéo đi đúng lúc, nếu không, mạng sống của Eun-su sẽ. Nhưng Eun-su vẫn bị tổn thương vì điều này, dẫn đến sinh con gái rồi đưa vào tù để chăm sóc. Tuy nhiên, mẹ chồng hối lộ cảnh sát sớm và tù nhân trong tù để họ hợp lực để bắt nạt Eun-su, ngay cả trẻ sơ sinh cũng không tha. Thêm cát vào sữa bột có thể gây hại cho bé, bị đánh ở mọi lượt, nếu cô chống cự, căn phòng tối sẽ giam cô. Nhưng Eun-su không từ bỏ việc chứng minh mình vô tội. Cô đã viết thư cho phóng viên Kang Ji-min để giúp cô hy vọng sự thật có thể được tiết lộ trong phiên tòa thứ hai. Mặc dù nhiều người cho rằng Eun-su là kẻ sát nhân, nhưng phóng viên Kang Ji-min vẫn cho rằng bằng chứng chưa đủ và anh cảm thấy Eun-su đang đổ lỗi cho người khác. Tuy có chút do dự, nhưng vẫn quyết định giúp Eun-su. Phóng viên Kang Ji-min đến gặp Eun-su để tìm hiểu tình hình. Anh liên tục bị cai ngục chặn lại, nói với anh ấy rằng Eun-su không muốn. Điều này khiến phóng viên Kang Ji-min gãi đầu. Anh phải nhờ cai ngục đưa lá thư cho Eun-su, nhưng ai đó lại tháo nó ra. Eun-su nóng lòng đợi cho đến khi phóng viên Kang Ji-min xuất hiện. Cuối cùng, bố mang đến một tin nhắn để Eun-su thừa nhận mọi tội lỗi của mình. Nghe người ta nói rằng nguyên nhân là do bạo lực gia đình kéo dài, miễn là có bằng chứng bạo lực gia đình, bằng cách này con có thể ra khỏi tù sớm. Eun-su cuối cùng cũng nghĩ về đứa con mới sinh của mình, đồng tình với ý kiến của bố. Nhưng khi cha của Eun-su khi đến bệnh viện tìm bằng chứng bạo lực gia đình, ông không ngờ bệnh viện lại ghi lại quá trình điều trị bạo lực gia đình của Eun-su. Xóa bỏ rồi. Sau khi nhìn thấy tấm áp phích trên tường, lúc đó ông mới hiểu bệnh viện này thực ra được đầu tư và mở bởi Jin Ha-ran. Điều này khiến cha của Eun-su vô cùng tức giận, không tìm thấy bằng chứng nào cho thấy Eun-su bị bạo lực gia đình. Eun-su sẽ phải đối mặt với án tù. Cha của Eun-su tức giận đã đến gặp vợ chồng Jin Ha-ran để thẩm vấn bà và Jin Ha-ran xác định đó là Eun-su giết chính con trai mình để trả thù cho đứa con trai đã chết của bà. Bà ấy sẽ không cho Eun-su bất kỳ cơ hội nào để quay trở lại. Cha của Eun-su tuyệt vọng đứng yên tại chỗ. Bất ngờ, cuộc gọi bí ẩn để cha của Eun-su thấy lại niềm hy vọng. Hóa ra đó là cuộc gọi từ một y tá đang điều trị cho Eun-su. Y tá lên tiếng. Cô nhìn thấy những vết sẹo do bạo lực gia đình của Eun-su để lại và tuyên bố rằng cô có thể làm chứng trước tòa. Cha của Eun-su rất ngạc nhiên khi nghe điều này. Có sẵn vào ngày ra tòa, y tá nhân chứng đột nhiên từ chối làm chứng. Cuối cùng, lời kêu gọi của Eun-su đã bị bản án ban đầu là 10 năm tù được giữ nguyên. Phóng viên Kang Ji-min cũng có mặt tại phiên tòa, nhưng vì Eun-su cứ cúi đầu tuyệt vọng, anh chưa bao giờ nhìn rõ Eun-su. Sau đó anh nhận được cuộc gọi phỏng vấn khẩn cấp rời khỏi hiện trường. Vào lúc này, Eun-su dường như cảm thấy điều gì đó, nhưng vừa nhìn thấy bóng lưng phóng viên Kang Ji-min rời đi, hai người từ đầu đến cuối chưa bao giờ nhìn rõ nhau. Bố của Eun-su quá tội lỗi khi nhìn thẳng vào con gái mình. Xin lỗi con gái hết lần này đến lần khác. Nhưng ông không xin lỗi vì không tìm thấy bằng chứng, đó là về việc tìm kiếm bằng chứng. Cuối cùng ông ấy cũng biết con gái sống cuộc sống địa ngục ở nhà chồng, luôn nghĩ con gái là phu nhân trong một gia đình giàu có, nhưng không ngờ cuộc sống lại mệt mỏi đến thế. Với tư cách là một người cha, ông tự trách mình đã không bảo vệ con gái mình. Vào cuối cuộc nói chuyện, Eun-su nói với bố cô ấy, phóng viên Kang Ji-min rất quan tâm đến trường hợp của mình, tìm đến anh ta có thể giúp ích được gì đó. Như mọi người đều biết. Lúc này, phóng viên Kang Ji-min đến thăm lại bị chặn lại. Bố Eun-su viết thư cho phóng viên Kang Ji-min và hẹn gặp mặt. Phóng viên Kang Ji-min nóng lòng đợi cho đến khi bố của Eun-su đến, vì thế anh đã gọi tới và cha của Eun-su không biết tại sao điện thoại nằm giữa đường. Để trả lời cuộc gọi quan trọng này, cha của Eun-su kéo cơ thể nặng trĩu của ông đến điện thoại di động. Đột nhiên có một chiếc ô tô chạy nhanh tới. Cha của Eun-su qua đời trong một vụ tai nạn xe hơi. Phóng viên Kang Ji-min thường xuyên hỏi về Eun-su. Jin Ha-ran rất bất an. Jin Ha-ran không chỉ hỏi thư ký đã hối lộ một y tá không làm chứng trước tòa, ông còn nhờ thư ký liên lạc với chủ tịch tờ báo. Phóng viên Kang Ji-min được thăng chức thành ủy viên đặc biệt. Lúc này, phóng viên Kang Ji-min không còn tiếp nhận trường hợp của Eun-su. Sức mạnh của tài phiệt thật đáng sợ. Giữa hai bàn tay, liệu một người không có lý lịch như Eun-su có thể không bao giờ lật lại? Tuy nhiên, Jin Ha-ran đã bỏ Eun-su thật dễ dàng. 10 năm tù, nó vẫn không thể nguôi ngoai nỗi căm hận sâu sắc khi mất con. Bà quyết định để Eun-su cũng phải gánh nỗi đau mất con. Bà vào tù và muốn mang đứa con của Eun-su đi, tức là cháu gái của bà. Eun-su kiên quyết từ chối. Cô thẳng thắn nói sẽ không để con trở lại nơi địa ngục. Nhưng sau này, vì môi trường trong tù quá tồi tệ, để đứa trẻ bị hen suyễn, trong tuyệt vọng, Eun-su không còn lựa chọn nào gửi đứa trẻ đi cho Jin Ha-ran nuôi dưỡng. Bây giờ Eun-su cảm thấy rằng ở thế giới này chẳng còn lại gì. Cha không may qua đời, con gái cuối cùng đã được gửi đi, 10 năm tù. Eun-su không còn dũng khí để sống nữa, quyết tâm kết thúc cuộc đời. Tiếc thay, sợi dây cuối cùng đã đứt. Eun-su ngã xuống đất, nhìn bức ảnh của cô và con gái, cô gào khóc, từ bỏ ý định tự tử. Con gái giờ đây là niềm tin sống duy nhất của cô. Ngày tháng trôi qua từng ngày, Eun-su đã làm việc chăm chỉ trong tù. Cô dựa vào những bức ảnh con gái gửi cho cô nhắc nhở bản thân phải mạnh mẽ. Thời gian trôi nhanh, 10 năm đã trôi qua. Eun-su cũng được ra tù và lấy lại tự do. Cô lập tức chụp ảnh con gái, đến cổng trường tìm. Nhưng cô rất ngạc nhiên khi biết rằng con gái thực sự gọi người khác là mẹ. Eun-su vô cùng tức giận và tìm đến Jin Ha-ran hỏi bà ấy chuyện gì đang xảy ra.
bị khoét rỗng, niềm tin cô đã xây dựng hơn 10 năm qua sụp đổ. Eun Su dùng hết sức lực đứng dậy và lao về phía Jin Haoran. Con gái tôi đâu? Cuối cùng, Eun Su bị các vệ sĩ đến kéo ra ngoài, cô ngã mạnh vào tường và bất tỉnh. Khi cô tỉnh dậy lần nữa, cô đã nằm trên giường bệnh rồi. Nghĩ đến tung tích của con gái không biết làm sao Eun Su vẫn có thời gian để chăm sóc cơ thể của chính mình. Sau khi rút ống truyền dịch ra, cô lại phải đến chỗ Jin. Vào lúc này, Eun Su bị bắt bởi hai cảnh sát đến. Cô bị bắt vì đột nhập vào một ngôi nhà nổi tiếng. Về phần Jin Haoran lắc ly rượu vang đỏ trong tay, tỏ ra nụ cười tà ác. 10 năm trước khi bà xin Eun Su đưa đứa con cho mình chăm sóc, Jin Haoran đã định ném đứa trẻ đi. Lúc đó Jin Haoran đã hứa sẽ chăm sóc tốt cho cháu gái của mình. Mọi chuyện chỉ nhằm mục đích làm Eun Su bối rối để cô có được đứa con. Phải nói, Jin Haoran này đang lo lắng về cái chết, nó đã làm mất nhân tính của bà ấy. Dù thế nào đi nữa, cô bé là cháu gái của chính mình. Eun Su ra khỏi đồn cảnh sát đã tìm Jin Haoran một lần nữa, quỳ xuống cầu xin Jin Haoran cho biết tung tích của con gái cô. Cô cũng khẳng định một lần nữa rằng cô không giết con trai Jin Haoran. Eun Su nói dù có sai đi chăng nữa cũng không liên quan gì tới con bé. Và Jin Haoran đã nói với cô ấy, thật sai lầm khi là con gái của cô, vì vậy tôi sẽ trừng phạt cô. Eun Su nghe tin con gái mình đang gặp rắc rối, lại phát nổ và lao về phía Jin Haoran. Cô lại bị vệ sĩ chặn lại và trực tiếp ném ra ngoài. Tuy nhiên, Eun Su đột nhiên nghĩ đến điều gì đó vào lúc này, vì vậy Eun Su đã ngừng tìm kiếm Jin Haoran, rồi vội vã ra đi. Nhưng Eun Su, người đã rời đi, đã đến trường. Như mọi người đều biết, cô gái Eun Su đi ngang qua, cô bé là con gái ruột của Eun Su. Đương nhiên lúc này cô không biết. Eun Su tìm được bảo mẫu của Jin Haoran, hỏi cô ấy địa chỉ của thư ký Jin, bởi vì chỉ có Jin Haoran mới biết. Thư ký Jin, người tay chân thân cận Jin Haoran, rất có thể biết được tung tích của con gái cô. Sau khi nhận được địa chỉ, Eun Su đã tìm được nơi đó mà không dừng lại. Thư ký Jin đã chuyển đi nơi khác. Eun Su bất lực đến mộ cha cô, kể về trải nghiệm đau đớn của một người không biết phải làm gì. Cô không biết tìm con gái mình ở đâu. Ngay khi trái tim Eun Su sắp sụp đổ, một giọng nói đột nhiên vang lên, "Này." Hóa ra là người quản lý nghĩa trang. Người quản lý nói với Eun Su, mỗi năm đều có một người đàn ông đến thăm bố bạn, không biết có giúp ích gì cho bạn không. Eun Su cũng không biết tại sao, tôi không còn người thân nữa, ai đến thăm cha mình hàng năm. Lấy địa chỉ của người đó, Eun Su nghi ngờ tìm thấy người đó. Sau khi nhìn rõ, người đó chính là thư ký Jin. Thư ký Jin, người mà cô đã tìm kiếm bấy lâu. Thư ký Jin cũng nhận ra Eun Su. Thư ký Jin quay đầu đi vô nhà, Eun Su theo sát phía sau. Thư ký Jin rất không hài lòng với sự xuất hiện của Eun Su. Anh ấy cũng có vẻ rất lo lắng để Eun Su rời khỏi nhà anh ấy ngay lập tức. Nếu không tôi sẽ chọn gọi cảnh sát. Và làm thế nào Eun Su có thể bị ảnh hưởng bởi hâm dọa của thư ký Jin để tìm con gái tôi? Dù có lên núi kiếm, xuống biển lửa, tôi cũng không. Eun Su nói với thư ký Jin, dù sao thì tôi cũng không sợ. Nói cho tôi biết, không có gì đáng sợ hơn việc không thể nhìn thấy con mình. Tôi nói, tôi đã nghĩ đến cái chết. Tại sao tôi lại lãng phí thời gian trong tù? Tôi là người thậm chí có thể chịu đựng được sự bất công. Sau khi có con, tôi không còn lý do gì để sống nữa. Anh có biết tôi đã sống sót như thế nào không? Bởi vì tôi muốn gặp lại con gái tôi. Anh chắc chắn sẽ nhận được quả báo. Nếu anh không nhận được quả báo, chắc chắn con anh sẽ phải chịu quả báo. Câm miệng. Bạn cũng là cha của đứa trẻ, không ai nên hiểu cảm giác của tôi. Tôi đã bảo cô im lặng. Anh vẫn có cơ hội được tha thứ. Vì vậy anh cũng có thể nói điều đó. Con gái tôi đâu? Ngay lúc đó, thư ký Jin được biết con trai bị bệnh nặng đang được cấp cứu, vội vàng đến bệnh viện. Eun Su cũng theo sau, nhìn thư ký Jin nắm tay con trai khóc lóc thảm thiết. Eun Su cũng là mẹ, cảm thấy rất buồn. Đêm đến, Eun Su tìm lại thư ký Jin. Lần này, thư ký Jin không còn nói cho Eun Su biết nơi ở của con gái cô. Tôi không biết, không sao đâu. Khi Eun Su tìm thấy tung tích của con gái mình, cả người đang trên bờ vực điên cuồng suy sụp. Thư ký Jin nói với Eun Su, năm đó Jin Haoran đã giao đứa bé cho anh biết con trai mình đang bệnh nặng và cần tiền gấp. Vậy là Jin Haoran đã tự cho anh rất nhiều tiền. Tôi cũng đã giúp tìm một bác sĩ chuyên khoa để điều trị cho con trai. Dưới sự ép buộc và xúi giục, đồng ý giúp Jin Haoran thoát khỏi đứa trẻ. Vì vậy, trong khi đêm tối và gió lớn, 1000 cân đá vào thi thể đứa trẻ, cuối cùng bị ném xuống hồ. Eun Su đứng dậy và không thể tin được, con gái cô đã ra đi như thế này. Anh sao không cứu con tôi? Ngày hôm sau, Eun Su đến bệnh viện. Đúng lúc cô chuẩn bị rút máy thở của con trai thư ký Jin để trả thù cho con gái cô, Eun Su đột nhiên dừng lại. Cô ấy cho rằng đó không phải lỗi của thư ký Jin. Bất công nào cũng có chủ, tất cả đều là lỗi của Jin Haoran. Vì vậy Eun Su lái xe đi tìm thủ phạm Jin Haoran. Hôm nay là ngày giỗ của con trai Jin Haoran. Eun Su theo Jin Haoran đến nghĩa trang. Trong khi bà ấy ở một mình, Eun Su lấy con dao thép đã chuẩn bị sẵn và lao về phía trước để Jin Haoran đến rìa vách đá. Eun Su thực sự không có gì bây giờ. Cô không còn dũng khí để sống, nghĩ đến cái chết một mình rẻ hơn Jin Haoran, thế là đành phải kéo Jin Haoran cùng chết. Vệ sĩ của Jin Haoran đã đến kịp lúc Eun Su bị đánh bất tỉnh. Khi Eun Su tỉnh dậy lần nữa, thư ký Jin thực sự đã xuất hiện trước mặt cô. Hóa ra thư ký Jin đã nhìn thấy mảnh giấy do Eun Su để lại, cảm nhận được điều gì đó có thể xảy ra với con trai mình, vội vàng đến bệnh viện. Nhìn con thở bình thường, bình yên, thư ký Jin rất cảm động. Cuối cùng, anh đoán rằng Eun Su đi tìm Jin Haoran, vì vậy anh lập tức lấy xe tới cứu Eun Su đang bất tỉnh.
Sau khi tỉnh dậy, Eun Su lao qua chỗ ngăn cản của thư ký, chuẩn bị đến Jin Haoran lần nữa để giải quyết ai. Tuy nhiên, thư ký Jin đã bị thu hút bởi tình mẫu tử, cảm động sâu sắc, nói ra những bí mật sâu kín nhất trong trái tim anh, nói với Eun Su, con cô vẫn còn sống. Eun Su giống như nghe thấy âm thanh của thiên nhiên, vì vậy Eun Su đã đến địa chỉ do thư ký Jin đưa ra, trước một nhà hàng nhỏ. Một bà nội đang nói với cô bé, hãy cẩn thận trên đường về nhà. Bà ấy cũng đưa cho cô gái một chiếc chăn, nhưng Eun Su biết cái chăn đó chính xác là chiếc chăn cô đã dùng cho con gái mình hồi đó. Cô chắc chắn đây chính là cô bé mà cô đang tìm kiếm. Nhìn con gái mình đi về phía mình, Eun Su không còn kìm được sự phấn khích trong lòng nữa. Eun Su ôm con gái và khóc trong hạnh phúc. Cô xem xét một cách cẩn thận, cô con gái 10 năm không đeo mặt nạ, hoàn toàn chìm đắm trong niềm vui này. Nhưng giây tiếp theo, Eun Su bị đẩy sang một bên, để cô ấy tỉnh dậy từ niềm vui này. Hóa ra hồi đó thư ký Jin đã giấu Jin con của Eun Su, vì vậy đứa bé đã được chuyển giao cho Kang Ji Min vô tình không thể có con, được thông qua, sau này lấy tên là Jang Jujil. Jujil ban đầu sống trong một gia đình hạnh phúc. Cha nuôi Jang Ji Min, mẹ nuôi Si Mei, cả hai đều coi Jujil là quả táo trong mắt mình. Nhưng một ngày nọ, Jang Ji Min về nhà và tìm thấy một đôi giày không phải của mình xuất hiện ở nhà. Anh bước ra khỏi phòng với tâm trạng bất an. Anh vẫn thấy một mặt khiến anh buồn, và nó còn gây ra ngộ độc khí Jujil khi đang ngủ. May mắn thay, Jang Ji Min đã cứu Jujil và gửi nó đến bệnh viện. Chỉ khi đó họ mới cứu được sự sống của Jujil. Nhưng Kang Ji Min không thể tha thứ cho hành vi của Si Mei. Cuối cùng anh đã chọn con đường làm cha đơn thân, còn Kang Ji Min còn lại một con gái nuôi. Đó là sự cống hiến hoàn toàn cho Jujil. Nhìn thấy người phụ nữ lạ ôm con gái, tiến tới ngay lập tức, đẩy Eun Su vẫn còn say sưa ra. Anh đã mắng Eun Su vài lần, tại sao cô lại bế con gái của tôi? Nhìn Jujil rời đi mà không bị tổn hại, nhìn con gái cô ra đi, Eun Su cảm thấy rất thất vọng. Những ngày sắp tới, Eun Su theo dõi Jujil mỗi ngày, tìm hiểu về cuộc đời của Jujil. Nhìn nụ cười ngọt ngào của Jujil đáng yêu, trái tim Eun Su cũng tràn ngập ánh nắng. Nhưng Eun Su không muốn tiếp tục như thế này, cô ấy sẽ luôn chăm sóc con gái mình. Nhưng thư ký Jin khuyên Eun Su không nên làm điều này, bởi vì Jujil hiện đang ở trạng thái lớn lên trong môi trường gia đình tốt đẹp. Eun Su, một tên tội phạm có tiền án, không thể mang lại cuộc sống tốt hơn cho Jujil bây giờ. Nhưng giờ đây trái tim Eun Su tràn ngập Jujil. Cô ấy không thể nghĩ nhiều như vậy, quyết tâm giành lại Jujil. Sau đó, Eun Su thuê một nơi để sống, cũng bắt đầu tìm việc. Và Jin Haoran, người đã theo dõi Eun Su, biết cô ấy đã rời bệnh viện, không tra tấn Eun Su, đó không phải là cách trả thù cho con trai của Jin Haoran. Trước khi Jin Haoran đến đây, Eun Su, người đang gây ồn ào và đột nhiên im lặng, nói thẳng với cô ấy, thật dễ dàng để tôi giết cô, nhưng tôi muốn cô cảm nhận được nỗi đau của người mẹ mất con, để cô cảm nhận nó. 10 năm địa ngục tôi đã trải qua, cô không thể làm được gì trên thế giới này, ngay cả khi đứa con gái đã chết của cô sống lại, có tác dụng sao? Cô thậm chí không thể tự giúp mình bây giờ. Cuộc sống của con gái cô sẽ còn tệ hơn cả cái chết nếu nó đi theo điều này. Eun Su quyết định sống sót ngay cả khi đó là địa ngục, và nói rằng cô chắc chắn sẽ tận mắt nhìn thấy Jin Haoran sẽ bị trời trừng phạt. Không thể không nói, Jin Haoran này độc ác đến mức thậm chí còn từ chối cả. Dù sao thì con bé cũng là cháu gái của tôi, để trả thù cho sự mất mát của con trai tôi, để khiến Eun Su phải chịu nỗi đau tương tự và làm tổn thương cháu gái tôi. Đúng là một gia đình quỷ dữ. Eun Su trở về nhà và cảm thấy rất bất an. Nhớ lại những gì Jin Haoran và thư ký Jin đã nói với cô, làm cô ấy do dự. Cô có muốn nhận lại con gái của mình sao? Eun Su tìm đến thư ký Jin, và thư ký Jin đã hẹn với Kang Ji Min rồi, chuẩn bị giúp Eun Su thú nhận mối quan hệ của cô với Jujil. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng tối qua, Eun Su quyết không nhận lại con gái nữa. Eun Su nói với thư ký Jin, tôi đã sẵn sàng rời đi. Cái tôi xuất hiện bây giờ là vì đứa trẻ, nó sẽ chỉ mang lại tác hại, chẳng có lợi ích gì khi trở thành con gái của một nữ tù nhân. Tôi chắc chắn không thể mang lại hạnh phúc cho con gái mình bây giờ. Tôi chỉ là một kẻ ngốc, đến bây giờ tôi mới có thể nhìn rõ sự thật này. Tôi thà chọn cái chết còn hơn. Tôi cũng không thể để con gái mang mác con gái của một nữ tù nhân được, không thể vì lòng tham nhất thời của tôi phá vỡ hạnh phúc cuộc đời con gái. Nhưng tôi đã thấy cách con bé cười rồi, biết hạnh phúc của con bé, thế là đủ rồi. Khoảng cách xa nhất thế giới là đây. Người cô nhớ đang ở ngay trước mặt, nhưng cô không thể nhận lại, miễn là điều đó làm con gái cô vui vẻ. Có vấn đề gì nếu cô hy sinh bản thân mình? Tình mẫu tử vĩ đại biết bao. Eun Su trước khi rời đi chuẩn bị nhìn Jujil lần cuối trước khi rời đi, nhưng vào lúc này Jujil đột nhiên dừng lại. Jujil nhìn thấy mẹ nuôi đã bỏ rơi mình một cách tàn nhẫn như mẹ Si Mei. Jujil không biết đối mặt đã quay đầu bỏ chạy. Si Mei nhanh chóng đuổi theo Jujil, vì đi giày cao gót dài hàng chục cm, thế là cô vô tình ngã xuống, và Eun Su tình cờ chứng kiến được tất cả những điều này. Lo lắng cho sự an toàn của Jujil, cô đuổi theo Jujil. Cơ thể đột ngột của Jujil chạy nhanh không thể. Jujil sắp ngất đi. Eun Su vội vàng bước tới để bảo vệ Jujil bằng cơ thể của mình và đưa Jujil tới bệnh viện. Bác sĩ nói với Eun Su, Jujil là do tôi mắc bệnh hen suyễn khi còn nhỏ, chỉ lần này Jujil mới phát bệnh. Eun Su cảm thấy rất có lỗi. Tất cả là vì lúc đó cô đang ở trong tù, con gái cô bị bệnh hen suyễn. Về phần Kang Ji Min, Jujil chưa quay trở lại cho đến tận đêm. Anh rất lo lắng. Cả gia đình ra ngoài tìm kiếm Jujil, nhưng không có kết quả. Manh mối duy nhất là máy giám sát. Anh đã thấy cảnh Eun Su đuổi theo Jujil. Điều này khiến Kang Ji Min cho rằng Eun Su đã bắt cóc cả Jujil. Chẳng trách lần trước cô đã ôm con gái mình, hóa ra là có tính toán trước. Kang Ji Min không còn cách nào khác là gọi cảnh sát. Với gia đình Kang Ji Min, khi họ đang lo lắng nghĩ cách giải quyết ở đồn công an, một người bạn cùng lớp từ Jujil đã gọi cho anh, nói rằng mình đã nhìn thấy Jujil trong bệnh viện. Sau khi tỉnh dậy, Jujil một mình chạy ra khỏi bệnh viện. Eun Su đuổi Jujil ra ngoài vì lo lắng cho con gái mình. Cô nắm lấy Jujil và hỏi, tại sao con lại bỏ chạy khi nhìn thấy người phụ nữ đó? Ngay lúc đó, Kang Ji Min vội vã đến bệnh viện. Khi Jujil nhìn thấy cha mình đến, liền lao mình vào vòng tay. Sau đó Kang Ji Min đến chỗ Eun Su vô cùng tức giận. Eun Su nhìn Kang Ji Min hung dữ, sợ hãi và tê liệt trên mặt đất. Kang Ji Min lớn tiếng hỏi Eun Su, tại sao cô phải đối xử với anh như vậy? Đứa trẻ quan trọng với tôi, cô nghĩ tôi sẽ làm gì với cô? Sẽ không, vì thứ rác rưởi như cô chẳng có giá trị gì cả. Eun Su bị Kang Ji Min nhầm là kẻ buôn người, đó là một cái nhìn bất bình. Cảnh sát cuối cùng đã đến, bắt Eun Su là nghi phạm buôn người. Ngay khi Eun Su sắp bị bắt đi, Kang Ji Min đã cho Eun Su một cơ hội để giải thích. Eun Su thừa nhận cô đã chạy theo đứa trẻ.
nhưng tôi không phải là kẻ buôn người. Sau khi do dự một lúc, cô quyết định nói với Kang Jimin mối quan hệ của cô với Ju. Nhưng giây tiếp theo, Ju đã xuống xe. Eunsu nhìn Ju ngây thơ và dễ thương, cuối cùng đã từ bỏ việc thú nhận bí mật về danh tính của mình. Cô ấy không thể ích kỷ cho bản thân mình và hủy hoại hạnh phúc đời con gái. Sau này Kang Jimin cũng biết được từ bác sĩ, Ju mắc bệnh hen suyễn. Cô y tá còn nhầm tưởng Eunsu là người đã đưa cả Ju vào. Cô ấy là vợ của Kang Jimin. Cô đưa cho anh ấy chiếc ba lô do Eunsu để lại. Kang Jimin lục tung ba lô và tìm thấy vé tàu. Điều này khiến anh nghĩ rằng Eunsu là một kẻ buôn người. Cô sẵn sàng bỏ trốn vì sợ phạm tội, thế nên anh đã gọi cảnh sát và nói Eunsu có thể đã muốn trốn thoát sau khi phạm tội. Anh hy vọng họ sẽ kiểm tra chéo nghiêng và Eunsu ở đồn cảnh sát. Cô phủ nhận rằng mình không phải là kẻ buôn người, nhưng khi cảnh sát phát hiện ra Eunsu là kẻ giết người bị kết án, họ càng chắc chắn rằng Eunsu là kẻ buôn người và các trường hợp trẻ em mất tích khác. Tất cả họ đều nghi ngờ cô. Lúc này, Eunsu không muốn nói gì, bởi vì cô ấy biết cảnh sát sẽ không tin cô ấy dù cô ấy có nói gì đi chăng nữa. Eunsu chỉ có một yêu cầu, chỉ cần nhờ cảnh sát giúp thông báo cho Kang Jimin, yêu cầu anh ta cho thuốc Ju uống đúng giờ. Ju sau khi tỉnh dậy đã nói với Kang Jimin, dì là một người tốt, vì con gái của dì trông rất giống tôi. Vậy là dì đã theo sau con, cuối cùng đã cứu con, nhưng Ju lại không nói cho Kang Jimin biết, chỉ bỏ chạy khi nhìn thấy Simei. Kang Jimin nghĩ tất cả điều này là thủ thuật của Eunsu để khiến trẻ em bối rối, vẫn không nên tin Eunsu là người phụ nữ tốt bụng. Simei bất ngờ gặp Kang Jimin. Kang Jimin lạnh lùng nói với Simei, cho những người đã phản bội anh chẳng còn gì để nói. Chúng ta đã kết thúc một cách hoàn hảo, một chút tình cảm còn sót lại đã bị đốt cháy, hóa thành tro bụi và bay đi. Và Simei đã nói với Kang Jimin rằng cô nhớ anh ấy, nhưng trong lòng anh không hề lay động, nhưng cảm thấy buồn cười. Rõ ràng là đã bỏ rơi anh khi Ju còn bé, mang đến sự tuyệt vọng cho Ju mà cả thế giới đang sụp đổ. Bây giờ cô ấy lại đến đây để tán tỉnh anh. Ju không nên ở gần cô ấy. Kang Jimin cảnh báo Simei đừng tìm đến Ju nữa. Simei kể những gì cô ấy nhìn thấy về Ju đã nói với Kang Jimin. Cô ấy nói rằng khi Ju nhìn thấy mình, Ju đã bỏ chạy. Simei buồn lắm. Và đầu của Kang Jimin đột nhiên như bị sét đánh. Sau đó anh mới biết kẻ bắt cóc thực sự đã bị bắt. Cảnh sát cũng phát hiện sau khi điều tra, Eunsu không bị tình nghi phạm tội. Kang Jimin chợt nhận ra điều đó, anh đã hiểu lầm Eunsu. Nghĩ đến lời chửi bới đẫm máu anh dành cho Eunsu đêm qua, lúc đó Eunsu đã phải chịu bao nhiêu đau đớn. Ước gì anh có thể tự tát vào mặt mình vài cái. Eunsu bước ra khỏi đồn cảnh sát với cái đầu dè dặt cúi thấp. Lúc này trời không đẹp, mưa như chút nước. Đột nhiên một chiếc ô xuất hiện trên đầu Eunsu, thì ra người cảm thấy có lỗi là Kang Jimin. Anh đến đây để xin lỗi Eunsu. Cuối cùng cả hai đã ngồi cùng nhau. Đối mặt với lời giải thích của Eunsu, Kang Jimin thẳng thắn nói rằng anh tin cô. Sau đó, để cảm ơn Eunsu vì đã quan tâm đến Ju, thế nên anh đề nghị mời cô ấy dùng bữa cùng Ju. Eunsu nghe tin cô có thể ăn tối với con gái mình, cô đồng ý với cả sự háo hức và sợ hãi. Và khi Ju biết được tin này, cũng rất hạnh phúc. Người phụ nữ 10 năm không mặc quần áo, hôm nay cô đã mua cho mình một bộ đồ lớn, váy màu vàng. Nhìn mình trong gương, cô không thể tin được mình lại đẹp đến thế. Khi cô xuất hiện trước mặt Kang Jimin và Ju, nó khiến trái tim của cả hai bị sốc sâu sắc. Lần này họ sẽ cùng nhau đi dã ngoại ở nông thôn. Chính Kang Jimin đã mời cô đến xin lỗi Eunsu. Ju nảy ra ý tưởng về một chuyến dã ngoại. Eunsu trân trọng cơ hội được dành thời gian bên con gái mình. Cô cũng rất thích ở bên con gái mình. Dù bây giờ Ju không thể gọi cô là mẹ, nhưng đối với cô lúc này đã rất hài lòng. Nhìn Eunsu chăm sóc Ju, Kang Jimin trong lòng rất cảm động. Đã lâu rồi anh không được thoải mái như hôm nay. Sau bữa ăn, Eunsu, người đang rửa bát, rất tò mò hỏi Kang Jimin tại sao mẹ của Ju không đến với anh. Cô đề cập ngắn gọn đến nỗi buồn của Kang Jimin. Anh cũng không giấu, nói với Eunsu rằng anh ấy đã ly hôn. Người phụ nữ mà cả Ju đã bỏ chạy trong lần cuối cô ấy là mẹ của Ju. Eunsu nghe tin Kang Jimin đã ly hôn, cô không thể không lo lắng cho con gái mình. Hóa ra con gái cô đang sống trong một gia đình đơn thân. Làm thế nào điều này có thể giúp con gái cô lớn lên? Thời gian hạnh phúc luôn ngắn ngủi. Chia tay. Eunsu trông cô đơn khi chiếc xe lao đi, cảm giác của tâm hồn cũng rời đi. Tuy nhiên, chiếc xe đột ngột dừng lại. Ju nhảy ra khỏi xe, chạy về phía Eunsu, thì thầm vào tai cô ấy: nếu bạn nhớ con gái của bạn, hãy đến tìm tôi. Eunsu muốn nói rất nhiều điều vào lúc này. Em là người con gái mà anh luôn nhớ đến. Cô đến thăm mộ cha cô, cầm bức ảnh có Ju lên và giới thiệu với bố về Ju. Cô ấy cũng nói rằng cô đã dành một khoảng thời gian hạnh phúc tuyệt vời. Đây là ngày hạnh phúc nhất trong hơn 10 năm. Eunsu đóng gói hành lý của mình, nhìn tấm vé tàu trên tay. Cô có thực sự muốn rời đi như thế này không? Trong 10 năm sống trong hy vọng, không phải con gái đã sống sót suốt thời gian qua sao? Nhưng cô có thể mang lại gì cho Ju nếu bản thân ở lại? Ju luôn ở bên trong tâm trí cô, hình ảnh vui vẻ. Nếu cô không thể thoát khỏi nó, sẽ có cô ấy muốn ở lại với Ju mãi mãi. Cuối cùng Eunsu đã đưa ra một quyết định quan trọng. Cô cắt phăng mái tóc dài để lộ gương mặt xinh đẹp, sẵn sàng tiếp thêm sinh lực cho bản thân để thực hiện những kế hoạch của riêng mình. Ngày này, Kang Jimin là nhà báo, ghi lại mùa hoa anh đào lãng mạn bay khắp trời. Tuy nhiên, anh đột nhiên bị thu hút bởi một điều gì đó. Đúng rồi, cô ấy là Eunsu. Nếu con có thể là con gái của mẹ, mẹ sẽ vì con. Cô muốn cố gắng trở thành người phụ nữ của anh. Ngoại hình của Eunsu ngay lập tức mê hoặc Kang Jimin. Hai người gặp nhau dưới tán hoa anh đào lãng mạn giữa trời. Sau đó Eunsu cố tình xé quần áo của mình, nhân cơ hội được mặc đồ của Kang Jimin để thể hiện tình cảm của mình với anh ấy. Đưa Kang Jimin đi dạo dưới gốc cây hoa anh đào lãng mạn, luôn thể hiện vẻ đẹp của mình. Thu hút Kang Jimin, Eunsu cố tình không lên chuyến xe buýt cuối cùng về nhà, tạo cơ hội cho hai người được ở riêng. Sau đó đến khách sạn và ở lại. Thật trùng hợp, nó đã đầy rồi và không còn chỗ trống nữa. Nhưng Kang Jimin có phòng, nhưng anh không để Eunsu ở cùng phòng mình. Thay vào đó, anh trực tiếp nhường phòng cho Eunsu đi chơi một mình và ngủ ngoài đường.
Sau khi nhìn Kang Ji-min nhường phòng cho cô ấy, qua đêm một mình trên bãi biển, tình cảm nội tâm của Eun-su dành cho Kang Ji-min cũng tăng lên nhanh chóng. Và làm thế nào Eun-su có thể để thật là một cơ hội tốt để được ở một mình với Kang Ji-min. Cô cũng đến bãi biển để ngồi cùng Kang Ji-min, hai người đã hiểu nhau sâu sắc hơn. Eun-su nói với Kang Ji-min, bạn là một người tốt, ấm áp như một món quà. Nhưng dù con đường có đẹp đến thế nào, nếu bạn bước đi một mình, bạn sẽ cảm thấy cô đơn. Vì vậy tôi cảm thấy bạn rất ấm áp. Như đã nói, nó tốt. Một người đàn ông đuổi theo một người phụ nữ thật dễ dàng để một người phụ nữ theo đuổi một người đàn ông. Những ngày sắp tới, Kang Ji-min đang mất tập trung trong công việc. Bất cứ khi nào anh nhìn thấy Eun-su, khuôn mặt cô ấy đều nở nụ cười. Khi anh một mình, tâm trí anh tràn ngập Eun-su. Sau đó Eun-su có được một tin vui cô hằng mơ ước, bởi vì kỹ năng vẽ của Ju không tốt, bị đối thủ không đội trời chung trong lớp lấn át. Bức tranh của Ju chỉ có thể giành được vị trí thứ hai. Sau đó Ju thấy Eun-su đưa cho một bức tranh. Ju biết cô ấy chắc hẳn là một bậc thầy về hội họa. Vì vậy Ju đã nhờ bố mời Eun-su làm gia sư nghệ thuật cho mình. Khi Eun-su phát hiện ra, cô đã rất vui mừng nên nhanh chóng. Ngày hôm sau, Eun-su kìm nén sự phấn khích trong lòng, bước vào ngôi nhà nơi con gái cô lớn lên. Mọi thứ đang diễn ra theo những gì Eun-su mong muốn, đang dần thành hiện thực. Nhưng Eun-su đắm chìm trong hạnh phúc này, quên mất mẹ chồng cũ Jin Haoran, người luôn muốn hành hạ cô. Và sau lần cuối cùng Eun-su suýt bị giết, sau sự việc của Jin Haoran không bao giờ được nhìn thấy Eun-su có động thái nào để trả thù chính mình. Theo những gì bà ta nói về việc giết con gái cô ấy, Jin Haoran nghĩ Eun-su sẽ không dễ dàng như vậy. Để mình yên tĩnh, tôi không thể không tràn ngập nghi ngờ. Vì vậy, bà ấy đã yêu cầu thư ký Jin luôn theo dõi mọi chuyển động của Eun-su. Thư ký Jin đến báo cáo với Jin Haoran tình hình gần đây của Eun-su. Anh còn mang ảnh của Eun-su và Kang Ji-min cho bà ấy xem. Bà nghe thư ký yêu nói rằng Eun-su đang yêu, mỉm cười khinh thường. Khi bà ấy nhìn thấy người đàn ông đó là Kang Ji-min, đã nhận ra anh đã từng phỏng vấn chính mình trước đây tại cuộc họp báo của công ty. Bà trùng tay việc hành hạ Eun-su để có được hạnh phúc. Làm sao bà có thể nhìn Eun-su sống một cuộc sống ổn định? Đó không phải là phong cách của bà ấy nếu bà ấy không kích thích hoặc phá vỡ. Vì thế bà đã yêu cầu cô ấy gặp mặt. Sợ Eun-su không đến gặp mình, Jin Haoran dùng cho của bố Eun-su để đe dọa Eun-su phải gặp Jin Haoran. Và sau khi gặp nhau, Jin Haoran cũng không nói nhảm. Bà ta ngay lập tức bắt đầu chế nhạo Eun-su. Cô có vấn đề về não sau khi mất con. Cách đây không lâu, tôi đã phải làm việc. Hãy xuống địa ngục cùng tôi. Vẫn chĩa dao vào tôi từ phía sau. Tại sao bây giờ cô lại có tâm trạng để yêu? Eun-su chắc chắn không thể nói với bà ấy vào lúc này. Cô bình tĩnh vì con gái cô chưa chết. Vì vậy cô đã nói với Jin Haoran, khi tôi nhìn thấy bà, tôi muốn xé bà để vơi bớt hận thù trong lòng. Tôi nghĩ cách trả thù tốt nhất dành cho bà không phải là xé nát bà. Tôi muốn bà nhìn thấy cuộc sống hạnh phúc của tôi và tôi sẽ chọc tức bà đến chết. Nó khiến Jin Haoran trông như một bà già 200 năm. Nhìn Eun-su rời đi và Jin Haoran sẽ thấy Eun-su hạnh phúc. Jin Haoran tức giận đến chết. Tất nhiên là không. Jin Haoran yêu cầu các thư ký khác điều tra lại. Con gái Ju của Kang Ji-min cũng phát hiện ra vợ cũ Simei. Simei, cô ấy là trợ lý làm người phát ngôn cho công ty của mình. Jin Haoran vẫn không hiểu điều gì đó. Tại sao thư ký Jin không? Ảnh con gái Kang Ji-min được đưa cho mình. Tại thời điểm này, Simei, người mà Jin Haoran đã hẹn, bà ấy đã biết được điều đó từ Simei. Simei đã được họ nhận nuôi 7 năm trước, đã 11 tuổi rồi. Bà ấy nhìn Ju ở phía xa và trái tim cô tràn ngập sự hỗn loạn, bắt đầu nghi ngờ con gái của Eun-su không được thư ký Jin xử lý, và cô bé gái trước mặt, có lẽ cô bé ấy là con gái thật của Eun-su, cháu gái. Trong những năm kể từ khi Simei rời khỏi Kang Ji-min, cuối cùng cô cũng nhận ra anh ấy thật tốt bụng và chu đáo làm sao. Vì vậy cô muốn trở về vòng tay của Kang Ji-min một lần bắt đầu lại. Tại sao một số người phải chờ đợi, chỉ khi mất đi mới biết quý trọng, nhưng lúc đó đã quá muộn rồi. Simei cầu xin, cô hy vọng anh có thể cho mình một cơ hội khác, nói với Kang Ji-min rằng bây giờ cô cảm thấy rất đau đớn, đó chỉ là một sai lầm lúc đầu. Kang Ji-min giận dữ trả lời, đây không phải là một sai lầm, đạo đức suy thoái vào thời điểm này, em không xứng đáng làm vợ anh, không xứng đáng làm mẹ Ju. Khi anh yêu em lại phản bội anh một cách tàn nhẫn. Giờ chơi vui đủ rồi, em lại nghĩ về anh. Ngay lúc đó Eun-su bất ngờ gọi điện và hẹn gặp anh. Kang Ji-min cố tình trả lời Eun-su lớn tiếng để Simei nghe thấy, em đã hẹn anh, chắc chắn phải gặp rồi, và anh sẽ cùng em làm những điều em muốn. Sau đó anh ấy nói với Simei rằng anh ấy có hẹn, để lại cho cô ấy một vóc dáng sang trọng và rời đi. Trái tim Simei giờ lại càng đau hơn, nhưng cô ấy đã yêu cầu điều đó, và những gì Kang Ji-min vừa nói khiến Eun-su khá sợ hãi, bối rối. Sau khi hai người gặp nhau, Eun-su cũng biết Kang Ji-min nói vậy là vì chuyện vừa rồi, nhưng cô ấy đã nói với Kang Ji-min, nếu anh gặp phải điều gì đó tương tự trong tương lai, tôi sẽ luôn ở bên anh. Những lời nói ấm lòng. Sau đó Eun-su nhận thấy Kang Ji-min luôn chán nản, đưa Kang Ji-min đi trượt patin. Anh muốn hỏi mọi người ở đây, bao nhiêu người có kỷ niệm như thế, trèo lùi, trèo tiến, trèo ngang, bắt chéo chân, cúi xuống và huýt sáo, luôn có một người đẹp trai nhất trong phòng. Và cô cũng giống như Kang Ji-min, đứng dậy từ nơi bạn ngã xuống. Phương pháp của Eun-su khiến Kang Ji-min rất giỏi, đã xoa dịu nỗi bất hạnh trong lòng anh. Điều đó càng khiến mối quan hệ giữa hai người trở nên thân thiết hơn. Kang Ji-min sau khi tiễn Eun-su đi, hạnh phúc như một đứa trẻ, gặp người anh yêu. Đây có phải là trường hợp của tất cả mọi người. Về phần Jin Haoran, ra lệnh cho ai đó hồ sơ nhận con nuôi từ trại trẻ mồ côi nơi Ju sống và không tìm thấy gì. Hóa ra thư ký Jin đã hỏi trước giám đốc trại trẻ mồ côi, đã xóa bản ghi chép. Mục đích anh làm việc này là để giúp Eun-su. Một mặt, nó cũng giúp cho chính anh. Điều này cũng khiến Jin Haoran nghi ngờ về danh tính, càng ngày càng nghi ngờ. Jin Haoran lại đến gặp Simei và cố tình nói chuyện gia đình. Nhân tiện, Jin Haoran đã nói về Ju, sau đó nhân cơ hội tẩy nó xuống từ điện thoại di động xem ảnh Ju. Nhưng Jin Haoran đã nhìn thấy chiếc chân trong bức ảnh Ju. Chiếc chân này ban đầu được quấn quanh, đó vẫn là sọc mà Ju đã mặc khi còn bé. Simei cũng cho biết chiếc chân này đã được Ju sử dụng luôn ở bên cạnh con bé. Điều này khiến Jin Haoran rất ngạc nhiên, cũng chắc chắn hơn rằng Ju có thể là con gái của Eun-su. Jin Haoran phải điều tra kỹ vấn đề này, nếu không, cuối cùng Jin Haoran sẽ trở thành một trò đùa. Hôm đó Eun-su đến đón Ju tan học. Eun-su rất ngạc nhiên, Jin Haoran đã tìm Ju như thế nào, chỉ cần nhìn bà ấy cũng sẽ kéo cả Ju vào trong xe. Eun-su vô cùng lo sợ Jin Haoran sẽ lại làm tổn thương Ju. Cô lao tới và ngăn chặn hành vi của Jin Haoran, và mẹ chồng cũ Jin Haoran cố tình hỏi Eun-su một cách ngạc nhiên, cô đang làm gì thế? Tôi chỉ tặng Ju một món quà nhỏ.
cô không cần phải sợ hãi đến thế đâu, phải không? Eunsu chế nhạo lòng tốt đạo đức giả của Jin Haoran. Cô không nghĩ Jin Haoran đến đây để tặng quà, nhưng ở đây để hại ai đó, không bao giờ để Jin Haoran đến gần Juju nữa. Nói với cô ấy, đây là con gái của người đàn ông tôi yêu, từ giờ cô ấy sẽ là mẹ kế của Juju. Tất nhiên tôi rất lo lắng cho sự an toàn của Juju, xin đừng tùy tiện để lộ bàn tay bẩn thỉu của bà trong tương lai chạm vào đứa trẻ. Và kế hoạch nhỏ của Jin Haoran dành cho Eunsu nhìn rõ ràng, muốn trở thành mẹ kế của Juju để che giấu sự thật. Vậy thì hãy chăm sóc thật tốt cho con gái ruột của cô nhé. Làm sao Jin Haoran có thể để Eunsu đạt được điều ước của Sau đó chỉ thấy thêm vài sợi tóc trên tay Jin Haoran. Hóa ra lúc nãy Jin Haoran đang gãi đầu về Juju, lặng lẽ lấy vài sợi tóc. Có vẻ như họ đang chuẩn bị cho cuộc kiểm tra quan hệ để phá hủy giấc mơ của Eunsu. Eunsu gửi Juju đến nhà bà nội. Sau đó Simei lại xuất hiện để tìm cô, cảnh báo Eunsu chỉ làm gia sư. Đừng nghĩ quá nhiều về cha của con bé. Nói thẳng với Eunsu, cô chuẩn bị quay lại với Kang Jimin. Điều Juju cần chính là tôi. Vì người mà Juju cần lúc này chính là tôi. Simei tự cho mình là đúng đã tuyên bố chủ quyền. Eunsu sẽ rút lui khi gặp khó khăn, nhưng cô ấy không biết chút nào. Ngay cả khi Simei kề dao vào cổ cô ấy, Eunsu thậm chí còn không chớp mắt một cách rụt rè, nói với Simei, tôi thích cha của Juju. Tôi cũng có niềm tin là người mẹ tốt của Juju, bởi vì cô đã bỏ rơi tất cả. Vẻ đẹp của người mẹ, nếu cô biết hôm nay, tại sao cô lại phải làm điều đó? Cô thấy Kang Jimin đã đợi cô. Anh biết Eunsu muốn uống rượu, thế là họ đã cùng nhau làm được điều đó. Chàng trai tốt, đây là cách làm rượu vang. Thực sự phá vỡ sự hiểu biết của tôi, điều này khác với việc uống nước rửa chân như thế nào. Đêm đến, hai người nếm thử rượu làm trong ngày. Khi xem phim tình cảm lãng mạn, và Eunsu vì lời cảnh báo của Simei với chính mình cảm thấy nguy hiểm, vì vậy cô quyết định tấn công Kang Jimin càng sớm càng tốt. Khi Kang Jimin chuẩn bị rời đi, bày tỏ tình yêu với anh ấy, thật bất ngờ bị Kang Jimin từ chối một cách lịch sự, nói với Eunsu, cuộc hôn nhân trước, tôi vẫn không thể vượt qua nỗi đau đó. Xin lỗi, tôi hiểu mà. Không thể vượt qua nỗi đau. Cô đã tán tỉnh Eunsu. Trên thực tế, rõ ràng là anh rất, nhưng anh phải giả vờ rằng anh là người yếu đuối. Cảnh quay với Eunsu xuất hiện trong tâm trí. Làm sao anh có thể quên cô ấy? Vẻ đẹp của cô, lòng tốt. Tại sao anh lại ở đây cho nỗi đau đã qua? Vì nỗi đau không đáng có và làm tổn thương Eunsu. Anh thực sự yêu cô ấy. Thế là anh lập tức quay người và chạy về phía tình yêu, chạy về phía Eunsu, nhẹ nhàng vuốt ve khuôn mặt đầy nước mắt của Eunsu, ôm Eunsu thật chặt trong vòng tay, hứa với cô ấy rằng sẽ yêu cô ấy. Cuối cùng cả hai đã đến được với nhau. Bạn nghĩ chuyện này đã kết thúc? Tất nhiên là không. Tại lễ trao giải cuộc thi vẽ tranh Juju, Kang Jimin và Eunsu vui vẻ khi Juju giành giải thưởng và hạnh phúc. Nhưng Simei, người chứng kiến tất cả những điều này, đang rất đau đớn. Lúc này Jin Haoran đã xuất hiện bên cạnh cô, kẻ thù của kẻ thù là bạn. Vì vậy Jin Haoran đưa tấm vé đặc biệt Juju và đưa giấy chứng nhận quan hệ mẹ con cho Simei. Trên giấy chứng nhận giám định ghi rõ ràng mối quan hệ mẹ con giữa Juju và Eunsu được thiết lập. Simei chưa bao giờ nghĩ tới điều đó. Làm sao mọi chuyện có thể như thế này được? Jin Haoran nói với cô ấy, Eunsu quả là một người phụ nữ khủng khiếp để được ở bên con gái ruột của mình, nhưng lợi dụng tình cảm của Kang Jimin để làm mẹ kế của Juju. Nghe xong lời này, Simei cũng lộ ra vẻ mặt không thể tin. Người đàn ông cầu xin người phụ nữ độc ác trước mặt, nói với bà ấy rằng anh đã tự mình làm mọi việc, xin đừng làm tổn thương hai người đó. Kim Hạo Lan đã bắt đầu nghi ngờ từ lâu, thư ký Jin đã phản bội bà ta. Sau khi kết quả xét nghiệm quan hệ mẹ con của Eunsu và Juju lần này được xác nhận, sự phản bội của thư ký Jin đối với anh đã được xác nhận. Mục đích của Jin Haoran là làm tổn thương Eunsu và con gái cô. Jin Haoran hoàn toàn phớt lờ yêu cầu của thư ký Jin. Jin Haoran ta còn đe dọa con trai của thư Jin đang nằm trên giường bệnh để bảo vệ con trai mình. Thư ký Jin không ngần ngại quỳ xuống trước mặt Jin Haoran và cầu xin. Cuối cùng, anh không còn lựa chọn nào với Jin Haoran sẽ đối phó với Juju. Lý do thư ký Jin giúp đỡ Eunsu rất nhiều, đó là vì cha của Eunsu đã chết cách đây 10 năm, có mối quan hệ gián tiếp với anh ấy. Khi đó, bố của Eunsu đã đi tìm Kang giúp kháng cáo vụ án của Eunsu. Thư ký Jin được phái đến để ngăn chặn. Xảy ra tranh chấp, sau đó hai người xảy ra tranh chấp, bố của Eunsu đánh rơi điện thoại giữa đường. Lúc này Kang Jimin mới gọi điện để nhận được cuộc gọi có thể cứu sống con gái. Cha của Eunsu cuối cùng đã qua đời trong một vụ tai nạn xe hơi. Thư ký Jin vốn là người tốt bụng, vì anh cũng là bố của một đứa trẻ. Vì vậy anh xin lỗi bố của Eunsu. Anh bí mật cứu Juju mà không nói với Jin Haoran. Và hôm nay, 10 năm sau, thư ký Jin phản bội Jin Haoran. Cuối cùng nó đã được phát hiện. Để bảo vệ con trai mình, liệu anh ấy có thực sự chọn hoàn thành những gì mình đã làm? Có điều gì chưa hoàn thành? Bên Eunsu về đến nhà, cô phát hiện ngăn kéo mở không rõ nguyên nhân, và vào lúc này, một người đàn ông mặc đột nhiên và nhanh chóng rời đi mà không gây ra tiếng động. Eunsu cảm nhận, cô quay lại và không tìm thấy gì. Ngay sau đó, Kang Jimin nhận được một lá thư, bên trong là một bức ảnh Eunsu bế Juju khi còn nhỏ. Điều này khiến anh bị sốc. Ở phía xa, Simei lặng lẽ quan sát tất cả những điều này. Hóa ra cô ấy đã sai người đến lấy trộm bức ảnh. Ngày hôm sau, Kang Jimin qua giám sát phát hiện ra rằng chính Simei đã làm điều đó. Thế là anh vội vàng đi tìm cô để mang Kang Jimin trở lại với cô. Simei cũng không giấu giếm, nói với anh ấy rằng Eunsu là mẹ của Juju. Cô cũng tiếp tục gieo rắc mối bất hòa giữa Eunsu và anh, nói Eunsu là một người xảo quyệt, cố tình tiếp cận anh, lừa dối tình cảm của anh, chỉ để sống với con gái mình. Lúc này Kang Jimin đã hiểu rất rõ ý định của Simei khi chụp ảnh chính mình, nhưng bỏ qua nó. Cảnh báo Simei đừng nghĩ đến việc đe dọa Eunsu theo cách này, đừng chạm vào người phụ nữ đó. Simei muốn quay lại với nhau. Cô rất tức giận khi thấy mục tiêu của mình không đạt được. Người phụ nữ đó đã lợi dụng anh. Cô ta không hề yêu anh, cô ta đã lừa dối anh. Sau đó Kang Jimin cũng không hỏi Eunsu ngay. Thay vào đó, anh ấy quan sát thái độ của Eunsu đối với Juju. Chứng kiến sự chăm sóc tỉ mỉ của Eunsu đối với Juju, Kang Jimin cảm thấy rất khó chịu. Có phải bạn thực sự chỉ đang sử dụng cảm tình của riêng vào gần Juju? Anh ấy vẫn chưa chắc chắn tình cảm của Eunsu dành cho anh cô thật không? Anh quyết định thử nghiệm nó. Khi cả hai bước ra khỏi căn hộ, em gái của Kang Jimin đã nhìn thấy cảnh thân mật giữa hai người. Thế là cô hào hứng chụp ảnh. Khi cha mẹ phát hiện ra con trai mình đã ở tuổi 30, hơn 10 năm không chạm vào phụ nữ, anh chợt yêu. Điều này
Điều này có đúng không? Chụp ảnh rõ ràng hơn. Vậy ra cô ấy thực sự là người phụ nữ mà Kang Ji-min của chúng ta đang hẹn hò. Họ đã nói điều đó nhiều lần. Con đã nhìn thấy rõ ràng trên đường đi ra đồ ăn kèm. Đúng. Có một người phụ nữ có nhiều anh em. Điều gì sẽ xảy ra nếu Ju không thích hai người họ đi chơi với nhau? Đó là nếu là em thì cả Ju sẽ yêu em. Con thấy anh ấy nói thế. Ôi, rất tiếc, chuyện như vậy thực sự đã xảy ra. Cảm ơn. Đời con sắp có gió xuân. Ôi Chúa ơi, chờ đã. Đây không phải là lúc dành cho tôi. Có chuyện gì vậy? Bà đang đi đâu? Này, tôi cần đi hỏi liệu đúng không? Hãy nhìn xem cô ấy là loại phụ nữ như thế nào. Xem bố mẹ mình nhảy múa một cách hào hứng, hành động như thể bà đang yêu. Lúc này, Kang Ji-min, Eun-su đang cởi áo khoác phòng thủ, nhưng điều này đã khiến Eun-su lo lắng. Hình ảnh bạo lực gia đình chợt hiện về trong tâm trí. Cô ngăn tay Kang Ji-min đi xuống. Đã nói sẽ tự mình giải quyết. Cô ấy quay lại, đôi mắt đầy nước mắt, để được sống với con gái. Eun-su chỉ có thể vâng lời, nhưng Kang Ji-min đã ngăn cô lại. Bước đi tiếp theo của Eun-su, hóa ra Kang Ji-min chỉ dùng cách này để kiểm tra tình cảm của Eun-su dành cho anh ấy. Có vẻ như anh ấy đã rất thất vọng. Eun-su khó hiểu, hỏi tại sao anh muốn tự kiểm tra. Và sau đó Kang Ji-min không nói những điều vô nghĩa, chỉ cần lấy ảnh ra và hỏi sự thật. Vốn dĩ Kang Ji-min vẫn có chút suy nghĩ về cô. Anh hy vọng Eun-su không biết về Ju hiện tại, đó là đứa trẻ trong bức ảnh. Bằng cách đó anh vẫn có thể chấp nhận cô ấy như bây giờ. Mọi thứ đang diễn ra trước mắt họ. Eun-su không giấu nó nữa, thừa nhận rằng cô đã biết sự thật, cũng thừa nhận mọi cuộc gặp gỡ, tất cả chỉ vì cô muốn quay lại với con gái và cố tình làm. Kang Ji-min đã vô cùng tức giận sau khi nghe điều này, chơi đùa với chính mình cho đến khi chẳng còn. Nhưng tại sao cô lại muốn chơi với một Ju dễ thương như vậy? Kể từ khi cô bỏ rơi con bé, tại sao lại quay lại? Vẫn phải sử dụng phương pháp bẩn thỉu này. Là mẹ của con gái tôi. Eun-su muốn giải thích tại sao cô không thể tự mình chăm sóc Ju, tại sao bây giờ cô lại rơi vào tình trạng khốn khổ như vậy. Nhưng bây giờ Kang Ji-min không tin một lời nào của Eun-su, nói với cô ấy đừng xuất hiện trước mặt họ nữa. Lòng tốt của tôi dành cho cô chỉ có thể kết thúc ở đây. Nhìn Kang Ji-min dứt khoát rời đi, Eun-su không thể kìm được nữa và bật khóc. Rõ ràng là cô đã nhìn thấy mặt trời và gặp được hy vọng, bây giờ họ lại chạm tới vực thẳm của bóng tối vô tận. Kang Ji-min cũng vô cùng đau đớn, nỗi đau chưa nguôi lại bị xé nát lần nữa. Trái tim anh dần trở nên ấm áp hơn, hạ nhiệt trở lại vào lúc này. Chỉ khi đó Eun-su mới hiểu lý do tại sao lần trước ngăn kéo lại được hóa ra có người đã đến và lấy trộm bức ảnh. Kang Ji-min tiết lộ kế hoạch của mình. Eun-su biết rất rõ người đã làm hại mình là ai. Cô lập tức tức giận chạy đi tìm Kim Hạo Lan. Nhìn thấy vẻ mặt xấu hổ của Eun-su vào lúc này, Jin Haoran trong lòng cảm thấy vô cùng vui sướng. Đây là kết quả Jin Haoran mong muốn. Eun-su thề sẽ không trở thành con người bỏ cuộc bị chặt. Và Eun-su không phải là người dễ bỏ cuộc. Nói với Jin Haoran, tôi chắc chắn sẽ là mẹ của con gái tôi, quay lại với con bé. Lúc này, Jin Haoran lại gài bẫy Eun-su. Jin Haoran lấy ra những bức ảnh do thư ký Jin bí mật chụp khi theo dõi xúi dục mối quan hệ giữa hai người họ. Eun-su, người không biết mình thực sự muốn gì, đã nói giúp mình. Thư ký Jin, người mà cô luôn tin tưởng, thực ra đã lừa dối chính mình. Khi Eun-su trở về nhà, anh gọi thư ký Jin để thẩm vấn. Tại sao làm điều này? Anh không thể để cô đi. Tôi có sống tốt với con gái mình không? Thư ký Jin muốn giải thích, phát hiện người của Jin Haoran đang theo dõi anh. Xét đến sự an toàn của con trai anh chỉ có thể im lặng và không thể nói được nỗi đau khi ăn phải để Eun-su hiểu lầm chính mình. Sau đó, thư ký Jin thực sự cảm thấy xấu hổ với lương tâm của mình, tìm đến Jin Haoran, tận dụng những năm này, bí mật thu thập về tội ác của Jin Haoran để đe dọa Jin Haoran đừng làm tổn thương Eun-su và con gái cô ấy nữa. Đối mặt với bằng chứng mạnh mẽ của thư ký Jin, Jin Haoran cũng rất hoảng sợ và chỉ vì động thái của thư ký Jin đẩy mình vào vực thẳm của cái chết. Sau khi cảnh báo Jin Haoran, thư ký Jin lại gọi cho Kang Ji-min để hẹn gặp, nói rằng anh ấy muốn báo cáo sự việc về Jin Haoran. Anh ấy cũng khẳng định rằng điều này chắc chắn sẽ giúp ích cho Eun-su. Thư ký đương nhiệm Jin, tôi không còn tin vào Jin Haoran nữa. Quyết định rằng anh phải công khai tội ác của Jin Haoran để Jin Haoran bị trừng phạt. Sau đó, Eun-su cũng nhận được cuộc gọi từ thư ký Jin. Điều này khiến cô rất tức giận. Cô tưởng thư ký Jin cố tình gọi điện cho cô để làm cô ghê tởm, nhưng thư ký Jin đã chân thành giải thích với Eun-su. Hãy tin tôi bây giờ. Tôi sẽ giải thích tất cả sự thật cho cô sau. Sau đó, Eun-su và Kang Ji-min cùng lúc đó, họ đã đến nơi mà thư ký Jin đã hẹn. Cả hai đều ngạc nhiên vì sao lại xuất hiện ở đây. Kang Ji-min tưởng Eun-su cố tình theo dõi mình. Và lúc này Eun-su quyết định chia sẻ những gì cô đã trải qua trong 10 năm và tại sao cô không chăm sóc Ju, nói cho anh ấy biết điều gì xảy ra trước. Nhưng vào lúc này, Eun-su nhìn thư ký Jin đang nằm trước mặt cô, hét lên kinh hoàng. Cô ấy không hiểu, thư ký Jin biết một điều quan trọng. Cuối cùng anh đã mất mạng vì điều này. Tuy nhiên, trong bản tin ngày hôm sau, nhưng họ nói rằng thư ký Jin đã tự sát vì trầm cảm. Eun-su lo ngại về kết quả như vậy, cảm giác đó cực kỳ không thể. Anh cũng có một đứa con trai nằm liệt giường cần được chăm sóc, làm sao thư ký Jin có thể tự sát? Eun-su đến đồn cảnh sát và giải thích với cảnh sát, thư ký Jin không thể tự tử. Cô còn ghi âm cuộc điện thoại giữa thư ký Jin và chính đưa cho cảnh sát. Cô nói rằng thư ký Jin đã sắp xếp gặp cô trước đó, làm sao anh Jin có thể tự sát mà không có lý do? Nhưng bằng chứng mà cảnh sát thu được chỉ thẳng vào thư ký Jin là tự sát. Eun-su không còn lựa chọn nào khác ngoài việc bước ra khỏi đồn cảnh sát. Kang Ji-min rất bối rối, mối quan hệ giữa Eun-su và thư ký Jin là gì? Tại sao anh lại hẹn gặp mình và Eun-su cùng một lúc? Anh ấy cũng nói rằng anh ấy sẽ giúp Eun-su, và khi Eun-su nghe Kang Ji-min nói thư ký Jin đến gặp anh để báo cáo Jin Haoran, Eun-su chợt nhận ra cái chết của thư ký Jin là do Jin Haoran gây ra. Không nói một lời, đứng dậy vội vàng đi tìm Jin Haoran. Lúc này Jin Haoran mới biết thư ký Jin đã chết, gọi ngay cho cấp dưới của mình càng sớm càng tốt, hỏi thư ký Jin thông tin ở đâu. Đó là điều quan trọng nhất. Jin Haoran có vẻ không ngạc nhiên trước sự xuất hiện của Eun-su. Nhưng đối với Eun-su chất vấn về cái chết của thư ký Jin, Jin Haoran thẳng thừng phủ nhận việc mình không tự làm, và Jin Haoran còn gọi Eun-su là ngôi sao chổi, nói với cô ấy thư ký Jin thậm chí còn giết cha cô.
Thư ký Jin đã làm, đó cũng là vì cô đã giết anh ta sau khi tìm đến anh ta. Tôi không biết ai khác sẽ dính líu đến vận rủi xấu xa của cô. Tôi rất tò mò. Con bé Jujil sẽ là con gái của cô. Đối mặt với Jin Haoran độc ác và vô nhân đạo, Eunsu kìm nén sự tức giận trong lòng và nói với Jin Haoran, nếu bà dám chạm vào con gái tôi sẽ chết cùng bà bằng mọi giá. Tôi chỉ không thể hiểu được, tại sao chúng ta phải đợi cho đến khi bi kịch xảy ra bằng mọi giá? Tại sao không thể loại bỏ nguồn gốc của thảm kịch, dập tắt nó bằng mọi giá? Có lẽ sự hiểu biết cá nhân là khác nhau. Kang Ji-min ở phía bên kia là một nhà báo sâu sắc và xuất sắc. Về vụ thư ký Jin tự sát, thật không thể tin được. Sau khi kiểm tra hiện trường, cuối cùng từ máy ghi âm hành trình của một chiếc xe phát hiện ra bí mật, nhanh chóng đến đồn cảnh sát và đưa cho anh ta bằng chứng. Cảnh sát cũng đồng ý điều tra lại cái chết của thư ký Jin. Có vẻ như có cái gì không đó. Phải là cô phát điên khi đầu óc nóng lên, cuối cùng không có hiệu quả, và điều đó càng khiến cô bất hạnh hơn. Vẫn thích Kang Ji-min là cách đúng đắn để xử lý nó. Eunsu là phụ nữ, vẫn quá vội vàng và quá háo hức, và Kang Ji-min đã trở lại công ty. Có một tin tức quan trọng khác càng khiến anh nghi ngờ Jin Haoran đã làm điều đó. Bức ảnh từ 10 năm trước khiến Kang Ji-min hiểu ra rất nhiều điều. Hóa ra đó là một vụ án bị bỏ dở giữa chừng vào thời điểm đó. Chủ nhân của vụ án bây giờ là Eunsu, con dâu của Jin Haoran. Ngoài ra, các đồng nghiệp còn bí mật điều tra công việc trước đây của thư ký Jin. Anh ta thực ra là thư ký cũ của Jin Haoran. Kết quả của tất cả những điều này dường như đang nói với Kang Ji-min, Jin Haoran hoàn toàn không phải là một người phụ nữ có vẻ từ thiện. Anh ấy biết bây giờ người đầu tiên nhờ anh giúp là Eunsu. Vì vậy anh đã đào lại tất cả các manh mối trước đó một lần nữa. Đột nhiên hiểu ra, nếu Eunsu thu được bằng chứng bạo lực gia đình, rất có thể cô sẽ không phải ngồi tù 10 năm. Nhưng kết quả vẫn giữ nguyên phán quyết ban đầu. Và anh cũng khó hiểu, được thăng chức nhờ sự giúp đỡ của Jin Haoran. Cuối cùng, anh không còn lựa chọn nào khác ngoài việc từ bỏ trường hợp của Eunsu. Có vẻ như bây giờ anh đã cố tình bị loại khỏi vụ án của Eunsu. Chỉ vào lúc này, một người bạn của Eunsu mà cô đã không gặp, Kim Yeon Jun, đưa thứ gì đó cho Kang Ji-min. Tất cả là do Eunsu ở tù. Một lá thư cầu cứu viết cho Kang Ji-min, nhưng tất cả đều được trả lại sau khi xem hết tin nhắn. Bây giờ Kang Ji-min cũng đã hiểu, không phải Eunsu là người không muốn thấy anh ấy lúc đó, nhưng có người đã chặn nó lại. Sau đó tôi nhận được một cái khác từ cảnh sát, bản ghi âm cảnh báo của Eunsu khi cô gặp tai nạn 10 năm trước. Sau khi phân tích kỹ thuật và phục hồi, anh phát hiện ra rằng bản ghi âm cũng bị giả mạo. Hiện tại Kang Ji-min khi mọi chuyện về Eunsu dần sáng tỏ. Một cái gì đó đột nhiên xảy ra với Jujin và Eunsu ở phía bên kia, nhưng cô ấy lại ngồi với mẹ của Kang Ji-min. Hóa ra mẹ của Kang Ji-min luôn biết con trai bà rất vui khi đột nhiên con trai có bạn gái, nhưng tại sao họ lại chia tay? Điều này khiến mẹ Kang Ji-min rất lo lắng. Vì vậy, bà đã tìm thấy Eunsu và hỏi về tình. Nhưng vào lúc này, mẹ Kang Ji-min bất ngờ nhận được cuộc gọi từ Kang Ji-min. Jujin phải nhập viện, cả hai vội vàng đến bệnh viện. Hóa ra cơn hen Jujin lại tái phát. Đối mặt với sự xuất hiện của Eunsu, Jujin chợt bật khóc, đổ lỗi cho Eunsu. Tại sao bấy lâu nay Eunsu không gặp mình? Nhưng con vẫn mong đợi cô Eunsu từng ngày. Có vẻ như những ngày này chúng ta đang hòa hợp. Jujin chưa bao giờ nhận được tình mẫu tử, con đã có tình cảm sâu sắc với dì ấy rồi. Dù Jujin bây giờ không biết Eunsu là mẹ ruột của mình, nhưng cảm giác như máu mũ vẫn rất mạnh mẽ. Kang Ji-min cảm thấy vô cùng đau lòng khi nhìn Jujin. Lần này Eunsu đã lo liệu mọi việc, cô đã kể với Kang Ji-min mọi chuyện. Tuy nhiên, trước đó, Kang đã biết quá khứ của Eunsu. Anh ấy bày tỏ rằng anh ấy muốn biết những điều mà anh ấy chưa biết. Eunsu cũng không che giấu điều đó, nói với anh lúc đầu tôi không nhìn rõ khuôn mặt hung ác của Jin Haoran. Tôi đã trao Jujin sau khi tin vào bà ta. Tôi không nghĩ đến Jin Haoran mà muốn giết chết Jujin để trả thù cho việc giết chết con trai mình. Cuối cùng Eunsu đã cầu xin Kang Ji-min để mình ở lại với Jujin, không còn làm con gái chúng ta khóc không nguôi. Nhưng Kang Ji-min vẫn lựa chọn không tin Eunsu, để cô ấy làm điều đó vì sự an toàn. Còn của xa hơn nữa, đừng khiến Jujin gặp nguy hiểm vì cô. Và những lời này đã đánh thức Eunsu, quyết định rời khỏi đây vì con gái. Về hàng loạt thủ đoạn hủy diệt của Jin Haoran, Kang Ji-min tại tiệc chiêu đãi triển lãm nghệ thuật của cô hỏi Jin Haoran trực tiếp trước đám đông, con trai bà thật sự bị con dâu giết sao? Tôi cũng đã gửi một lá thư về sự trở lại của Eunsu. Một loạt điều đã được nói. Cuối cùng, cái chết của thư ký Jin cũng được đưa vào. Nói với Jin Haoran, anh Jin vừa gọi điện nói muốn gặp tôi để báo cáo. Anh ta chết vào giây tiếp theo, hình như có ai đó chặn. Vậy nên tôi sẽ điều tra xem người đó là ai. Trước rất nhiều người, Kang Ji-min khiến Jin Haoran mất mặt vô cùng, tức giận bất thường. Jin Haoran không nghĩ tha thứ cho Kang Ji-min thật dễ dàng. Bên kia Eunsu, cô đứng ngoài phòng Jujin, chuẩn bị nhìn một cái rồi rời đi. Kang Ji-min rất hài lòng với lựa chọn của mình. Không ngờ giây tiếp theo, anh ấy đầy ý định giết người. Xuất hiện trong đôi mắt sợ hãi của Eunsu là Jin Haoran. Tôi muốn đưa cháu gái của mình đi. Cả Kang Ji-min và Eunsu đều hiểu Jin Haoran tràn đầy ý định giết người đối với Jujin. Làm sao Jin Haoran có thể thành công? Quyền nuôi dưỡng hiện tại đang nằm trong tay Kang Ji-min. Anh vô cùng tức giận và yêu cầu Jin Haoran rời khỏi đây. Thấy được hiệu quả của sự đe dọa đã đạt được, Jin Haoran bỏ một câu. Anh ta đã nói điều gì đó khiến Eunsu và những người khác sợ hãi. Tôi sẽ quay lại hôm nay, nhưng chắc chắn sẽ quay lại sớm và không có lòng thương xót. Sau đó quay người rời đi. Kang Ji-min cũng không ngờ tới Jin Haoran sẽ trả thù chính mình bằng cách này. Và Eunsu, người sắp rời đi. Sau sự việc này cô đã thay đổi suy nghĩ, cô muốn ở lại và bảo vệ con gái mình. Kang Ji-min cũng đồng tình với cách làm của cô, bởi vì Kang Ji-min càng không muốn Jin Haoran độc ác đi làm hại Jujin. Vậy là anh phải để lộ bộ mặt xấu xí của Jin Haoran. Chỉ bằng cách này bạn mới có thể bảo vệ con gái mình tốt nhất. Nhưng hãy để Jin Haoran thể hiện bản chất thật của mình. Cần người chủ chốt Eunsu. Hai người đã đạt được thỏa thuận và hợp lực. Và sự trả thù của Jin Haoran đối với Kang Ji-min còn vượt xa điều đó. Anh bị hủy ngay lập tức. Hợp tác với công ty Kang Ji-min. Kang Ji-min bị lãnh đạo mắng, chỉ định Kang Ji-min phải xin lỗi trước khi nối lại hợp tác, nhưng Jin Haoran cảm thấy nó sẽ không ảnh hưởng nhiều đến Kang Ji-min. Jin Haoran cũng cần tìm điều kiện lớn hơn để uy hiếp Kang Ji-min. Vì vậy, Jin Haoran đã nhờ người của mình điều tra gia đình Kang Ji-min và lý do ly hôn si mê. Nhưng Kang Ji-min không hề cúi đầu vì sự việc này. Tiếp tục cuộc điều tra của riêng mình về Jin Haoran, anh tìm thấy người cai ngục đã canh giữ Eunsu 10 năm trước, hỏi cô ấy tại sao cô ấy cứ ngăn cản mình gặp Eunsu.
Cựu cai ngục có lối ăn nói cứng rắn, trước khi Kang Ji-min đưa cô ấy trả lại giả mạo có đóng dấu, sẽ không bình tĩnh sớm được. Nếu việc này được Kang Ji-min báo cáo, cựu cai ngục lạm dụng quyền lực cũng sẽ bị trừng phạt nghiêm khắc. Cô ấy chỉ có thể nói sự thật, nhưng cô ấy chỉ là một cô bé, mọi việc đều được thực hiện theo sự sắp xếp của lãnh đạo cấp trên. Kang Ji-min đã nhờ người giúp đỡ điều tra giám đốc nhà tù lúc đó, và ngay lúc đó, cảnh sát đã có những phát hiện mới về vụ án của thư ký Jin, hiển thị trong giám sát. Thư ký Jin cầm trên tay một gói thông tin khi bước vào tòa nhà, và nó được xác định bởi dấu hiệu trên tài liệu này. Sau tai nạn của thư ký Jin, gói thông tin xuất hiện trong tay một người vô danh khác. Đáng tiếc người này cẩn thận đến mức không truy ra được. Sau đó Kang Ji-min nghĩ đến đồ đạc của thư ký Jin vẫn còn ở đồn cảnh sát, chuẩn bị để tìm kiếm manh mối từ đó. Nhưng Eun-su đã lấy được thánh tích trước. Kang Ji-min nói với Eun-su, hãy để anh giúp em. Sự thật mà thư ký Jin đã bảo em tiết lộ vào thời điểm đó là gì? Bởi vì anh cũng muốn thực hiện lời cuối cùng của anh ấy là nhờ anh. Chẳng bao lâu sau, Kang Ji-min đã nghe được điện thoại di động thấy manh mối, phát hiện ra rằng thư ký Jin đã nói chuyện với giám đốc viện điều dưỡng thường xuyên đến thăm. Nhưng Kang Ji-min không thể lấy được nó từ trưởng khoa. Anh đã nhận được thông tin quan trọng nào khi anh tưởng mình chẳng đạt được gì? Đột nhiên trưởng khoa nói với Kang Ji-min, trước khi thư ký Jin qua đời, anh ta liên tục hét lên con số 6049 với giọng trầm. Mặc dù Kang Ji-min rất ngạc nhiên, nhưng chỉ những con số này, anh ấy không biết bây giờ thư ký Jin muốn bày tỏ điều gì. Anh chỉ có thể ghi nhớ nó trong lúc này. Và vào lúc này, cựu giám đốc nhà tù kêu gọi điều tra cuối cùng đã được tìm thấy, nhưng nó thực sự làm anh ngạc nhiên. Giây tiếp theo, Kang Ji-min đã tìm Jin Haoran. Kang Ji-min đang cầm thứ gì đó đã bản ghi âm báo cáo của Eun-su từ 10 năm trước. Jin Haoran còn ngăn cản anh gặp Eun-su khi đến nhà tù. Bên phía Eun-su cũng nói với Jin Haoran, rõ ràng Jin Haoran đã hoảng sợ trong lòng. Jin Haoran chưa bao giờ nghĩ tới điều đó. Kang Ji-min thực sự đã điều tra và rất nhiều điều quan trọng. Nhưng người tiếp theo, Kang Ji-min càng bị thuyết phục hơn. Người đã ngăn cản anh gặp Eun-su 10 năm trước, đó là Jin Haoran. Bởi vì người bước vào không ai khác chính là cựu giám đốc nhà tù Jang Eui-lang. Kang Ji-min vừa lên một kế hoạch nhỏ, cố tình gọi điện cho Jang Eui-lang và nói tìm hiểu về bí mật nhỏ của cô và Jin Haoran. Jang Eui-lang hoảng sợ vội vàng đi tìm Jin Haoran, và điều Kang Ji-min mong muốn chính là hiệu ứng này. Rõ ràng, người làm việc cho Jin Haoran, họ đều được cô sắp xếp vào làm việc ở công ty của cô. Nhìn thấy mình đã nắm lấy tay cầm, Kang Ji-min kiêu ngạo nói, không phải cô nói lo lắng cho sự an toàn của con gái tôi sao? Vậy thì tốt nhất cô đừng xuất hiện trước mặt tôi. Lúc này Jin Haoran đang tức giận, đã cháy bỏng trong tim rồi. Phía bên kia không bị thuyết phục, Si-mei tìm đến mẹ Kang Ji-min. Sau khi cúi đầu thừa nhận lỗi, mẹ Kang Ji-min có thể giúp cô ấy quay lại với Kang Ji-min. Mẹ của Kang Ji-min có thái độ không tốt với một người phụ nữ, sẽ không để cô làm tổn thương con trai mình nữa. Nói thẳng với Si-mei, con trai tôi đã có người trong lòng rồi. Khi Si-mei không thể hiểu được, cô ấy bắt đầu trở nên hung ác. Si-mei nói với mẹ Kang Ji-min rằng Eun-su đã ở tù được 10 năm, để phá hủy hình ảnh Eun-su trong tâm trí mẹ Kang Ji-min. Mẹ Kang Ji-min thực sự bị sốc trước tin này. Điều này khiến mẹ của Kang Ji-min, người ban đầu rất thích Eun-su, tìm con trai của mình và để anh tránh xa Eun-su, không để ma quỷ đến gần cháu gái của ta. Kang Ji-min, người biết Eun-su bị buộc tội oan, để xoa dịu mẹ, anh chỉ có thể nói với mẹ rằng Eun-su là mẹ ruột của Ju-ju, hứa với mẹ rằng Eun-su không phải là người độc ác như vậy. Con cũng muốn giúp cô ấy giải quyết sự bất công mà cô ấy phải chịu. Ở đây Si-mei đang khiêu khích Eun-su, đe dọa cô bỏ Kang Ji-min, nếu không lộ ra cô ấy có một quá khứ, kể cho Ju-ju nghe về mẹ ruột của con bé, khiến cả Ju-ju sợ hãi Eun-su và tránh xa cô ấy. Nhưng Eun-su không hề sợ hãi trước lời nói của Si-mei, thành thật mà nói, bạn có tự tin rằng mình sẽ không hối hận? Bạn là người muốn sống với Kang Ji-min, vì thế sợ hãi. Si-mei tức giận nắm lấy cổ áo Eun-su và nói, rõ ràng là tôi đã cho bạn một cơ hội, vì bạn đã chọn từ bỏ, sau đó phải đối mặt với mức giá tiếp theo. Mặt khác, vì những gì Kang Ji-min đã làm, nó kích thích rất nhiều Jin Haoran. Jin Haoran không ngồi yên, nhưng phải tấn công trước. Jin Haoran được đề cập trong một cuộc phỏng vấn trên truyền hình. Tôi nhớ đứa con trai đã mất 10 năm trước. Sau đó tung ra một tin tức lớn, cháu gái tôi chưa chết. Jin Haoran không hề xấu hổ buộc tội Lai Eun-su, đổ hết trách nhiệm lên Eun-su, nói rằng Eun-su không chỉ hại con trai của chính mình, Eun-su cũng yêu cầu bà chia tay cháu gái mình, hoàn toàn miêu tả bản thân là một người vô tội. Kang Ji-min cảm thấy tồi tệ sau khi nghe điều này. Eun-su bị Jin Haoran biến thành kẻ xấu lớn. Đông đảo phóng viên đổ về, chạy đến nhà Eun-su. Eun-su cũng biết điều đó không tốt, cô chỉ có thể chạy ra khỏi nhà ngay lập tức để trốn thoát. Nhưng những tin tức và tiêu đề lớn như vậy, động tác của phóng viên cực kỳ nhanh. Ngay khi Eun-su sắp bị chặn lại, cô bị ai đó kéo vào một con hẻm, thoát khỏi thảm họa này. Người đến chỉ cảm thấy có điều gì đó không ổn. Kang Ji-min người đã đến ngay lập tức, và Si-mei đã dành thời gian này để tìm ra Ju-ju. Cô ấy thực sự đã nhìn thấy Ju-ju đáng yêu. Niềm tin của Ju-ju sẽ sụp đổ sau khi biết sự. Suy cho cùng, Eun-su vẫn đẹp trong lòng Ju-ju. Cuối cùng, Si-mei quyết định không nói cho Ju-ju biết mọi thứ về Eun-su, chỉ cần nói với Ju-ju, mẹ thực sự quan tâm đến con, yêu thương con. Mục đích của Si-mei lúc này là thay thế Eun-su, vị trí ở trung tâm của Ju-ju. Cô hy vọng Ju-ju có thể chấp nhận cô một lần nữa, sau đó cô có thể quay lại với Kang Ji-min. Phía bên kia, để tránh những rắc rối do sự thật bị bóp méo của Jin Haoran, Eun-su phải tạm trú tại nhà Kang Ji-min. Lúc này, Kang Ji-min thẳng thắn nói 10 năm trước, người phóng viên mà cô luôn nói muốn gặp chính là anh, và tất cả thư từ giữa hai người đều bị Jin Haoran chặn lại, tiếp tục ngăn cản chúng ta gặp nhau, và nói với cô ấy đó là vì anh đã nói với Jin Haoran họ cần điều tra lại vụ án của cô đến cùng. Jin Haoran vừa đóng khung em trong cuộc phỏng vấn, dù bây giờ đã hơi muộn, nhưng Kang Ji-min vẫn muốn biết chuyện gì đã xảy ra với Eun-su 10 năm trước. Vì vậy Eun-su kể lại những gì xảy ra vào ngày xảy ra tai nạn, đối mặt với bạo lực gia đình tàn nhẫn của chồng để cứu được con của mình, cầm dao làm bếp dọa chồng bỏ đi, nhưng cô đã bị chồng đánh ngã xuống đất và bất tỉnh. Khi thức dậy, tìm thấy một con dao làm bếp dính đầy máu trên tay cô, còn người chồng đã mất mạng và đang nằm sang một bên, bản thân trở thành kẻ giết người. Cô y tá có thể chứng minh cô là nạn nhân của bạo lực gia đình. Cuối cùng, cô y tá không thể ra tòa. Cha cô đã chết một cách bi thảm khi cố gắng tìm kiếm sự giúp đỡ. Ban đầu cô muốn kết thúc cuộc đời mình như thế này, nhưng nghĩ về con gái cô vẫn khiến mình mạnh mẽ hơn, chỉ để gặp lại con gái. Kang Ji-min nhìn điều này với sự đau khổ vô cùng. Eun-su mệt mỏi. Eun-su bị mẹ chồng cũ lừa dối và trả thù. Bao năm nay cô ấy đã sống mệt mỏi biết bao. Họ quyết định không để Jin Haoran bị trừng phạt. Eun-su tìm luật sư bào chữa cho mình.
hỏi anh ta về những nhân chứng hồi đó. Sau khi bất ngờ biết tin y tá lúc đó đã nghỉ việc đến công ty của Jin Haoran, chạy đến công ty để tìm cô ấy. Đối mặt với câu hỏi của Eun-su, nhân chứng WU Eun-suk thẳng thắn tuyên bố rằng cô ấy có lý do để Eun-su biết ai đó đang chặn cô ấy. Đánh giá từ nơi làm việc của WU Eun-suk rõ ràng là ai đang chặn. Cô ấy không nói nhiều. Eun-su vừa cho cô ấy số điện thoại di động của mình và nói rằng WU Eun-suk có thể liên hệ với chính mình. Kang Ji-min nhân cơ hội này để phỏng vấn Jin Haoran. Anh thẳng thắn nói không muốn con gái mình bị tổn thương một lần nữa. Jin Haoran cũng không giấu giếm, bảo Kang Ji-min đừng điều tra chuyện của bà ấy nữa, có thể cùng tồn tại hòa bình vì sự an toàn của con gái. Kang Ji-min không còn cách nào khác ngoài việc đích thân đồng ý với yêu cầu của Kang Ji-min cũng có thể làm một việc trước mặt và một việc khác sau lưng. Sau đó, Kang Ji-min đã đưa thư ký Jin đến bệnh viện. Anh nói với Eun-su một vài con số tôi đã đề cập, nhưng Eun-su cũng không biết tại sao. Và Jin Haoran, người đã theo dõi Eun-su, biết rằng cô đã đến gặp y tá nhân chứng. Bà cảm thấy Eun-su có hành động táo bạo như vậy, còn nghĩ đến việc lật lại vụ án và tự hủy hoại. Tại sao tôi không cho Eun-su một chút màu sắc? Đó không phải phong cách của Jin Haoran. Lúc này Si-mei đang ăn tối cùng Ju-ju. Đối với Ju-ju, Si-mei, người bây giờ Ju-ju không còn cảm nhận được tình mẫu từ Ju-ju muốn không phải là đồ ăn. Khi Si-mei nhận được cuộc gọi từ Jin Haoran và rời đi, nhắc nhở Ju-ju về Si-mei một lần nữa. Hình ảnh khi Si-mei tàn nhẫn rời bỏ chính mình và cảnh tượng này lại xảy ra. Si-mei lại vội vàng rời bỏ Ju-ju. Lúc này, Ju-ju chỉ có Eun-su trong trái tim, bởi vì Ju-ju chỉ cần Eun-su, cô ấy không bao giờ bỏ rơi chính mình. Đột nhiên một hình bóng quen thuộc xuất hiện bên cạnh Ju-ju. Sau đó, Jin Haoran lại dọa tính mạng con dâu. Thành thật mà nói, nếu bà lấy đứa cháu gái này, Ju-ju bị ném khỏi tàu, không biết bây giờ sẽ ra sao. Eun-su nhìn vào bức ảnh, cô con gái một mình trên thuyền rất sợ hãi. Cô sợ mẹ chồng cũ này thật sự sẽ làm gì con gái. Cô lập tức chạy đi tìm Jin Haoran. Rất may đó chỉ là báo động giả. Mục đích của Jin Haoran là cảnh báo Eun-su không táo bạo, cố gắng khám phá một vụ án từ 10 năm trước để cô ấy ra đi mãi mãi và mọi chuyện sẽ ổn thôi. Nếu không, nó có thể dễ dàng bị lấy đi mọi thứ xung quanh Eun-su. Eun-su không hề lay động và không hề rụt rè. Cô ấy biết nếu cô lùi lại, cô có thể mất nhiều hơn. Cô ấy sẽ không bao giờ để Jin Haoran lấy đi bất cứ thứ gì từ chính cô một lần nữa. Sự tin tưởng của Eun-su đối với Jin Haoran cảm thấy buồn cười vô cùng. Eun-su phải trả giá cho hành động của mình. Gia đình Kang Ji-min khi tìm kiếm Ju-ju không có kết quả và đầy lo lắng. Eun-su tình cờ quay lại với Ju-ju đang ngủ trên lưng cô. Sau khi Ju-ju bị bế đi, Eun-su không còn có thể hỗ trợ nó. Cơ thể kiệt sức của tôi ngã xuống. Sau đó, Jin Haoran muốn hại Ju-ju. Cô đã giải thích mọi chuyện với Kang Ji-min. Cô trách mình rất nhiều vì quá yếu, để con gái mình vào nguy hiểm. Kang Ji-min không trách Eun-su. Thay vào đó, anh tỏ tình với cô một cách nói với Eun-su, dù anh luôn miệng nói rằng anh muốn thoát khỏi em, nhưng trong tim anh luôn yêu em. Cùng nhau bảo vệ con gái chúng ta, để anh là người hỗ trợ cho em. Nhưng Eun-su nghĩ về số phận bi thảm của mình, cô không muốn kéo Kang Ji-min. Cô ấy chuẩn bị rời đi, Kang Ji-min kéo cô lại. Cả hai cũng ôm nhau thật sâu. Eun-su cuối cùng đã thực sự chấp nhận tình yêu của Kang Ji-min. Mặc dù mẹ của Kang Ji-min không thể chấp nhận Eun-su có tiền trở thành con dâu của chính mình, nhưng cô tin vào con trai mình. Cô cũng mong con trai sẽ tìm được người mình yêu. Mẹ của Kang Ji-min cuối cùng cũng lớn tiếng hỏi Eun-su, con có đủ tự tin để bảo vệ Ji-min và Ju-ju của chúng ta không? Con có thể chứng minh rằng con không phải là kẻ giết người. Eun-su quỳ xuống đất, vừa khóc vừa hứa với mẹ Kang Ji-min, cô chắc chắn có thể chứng minh mình. Mẹ của Kang Ji-min cuối cùng đã đồng ý cho con trai kết hôn với Eun-su. Bà thậm chí còn chủ động kể cho Kang Ji-min nghe về Eun-su, không nói với các thành viên khác trong gia đình, cứ sống như một gia đình bình thường. Sau tất cả những khó khăn, từ việc tiếp cận có mục đích và rồi đến sự chân thành của ngày hôm nay, cuối cùng cả hai đã bước vào cung điện hôn nhân. Tuy nhiên, Jin Haoran sẽ để cứ sống cuộc sống hạnh phúc như thế này sao? Rõ ràng là không. Khi Eun-su còn ở hậu trường, cô nhận được ảnh cưới của mình và chồng cũ, làm cô ghê tởm. Bà ta cũng đặt bẫy Si-mei. Jin Haoran cố tình nói chuyện với Si-mei ở bên kia Ju-ju. Si-mei, người đi tới. Jin Haoran muốn nói với Ju-ju về vụ Eun-su, sợ rằng Ju-ju sẽ bị tổn hại về mặt tâm lý, nhưng mọi người đều biết Jin Haoran không nói gì với Ju-ju cả. Si-mei tưởng bà ấy đã nói rồi, mắng Jin Haoran, ngay cả khi Eun-su là người giết chồng mình, đó cũng là người mà Kang Ji-min thích. Tôi không còn khả năng quay lại với Kang Ji-min, đừng làm tổn thương Ju-ju nữa. Và Ju-ju trốn sang một bên. Ju-ju nghe nói Eun-su là người như vậy, Ju-ju sợ đến nỗi che miệng lại không dám phát ra âm thanh. Thấy kế hoạch thành công, Jin Haoran cố ý nói với Si-mei, giữ giọng nói của cô nhỏ lại, đừng để Ju-ju nghe thấy. Sau đó Jin Haoran rời đi với một nụ cười. Si-mei vào lúc này cô còn chưa biết mình đã rơi vào bẫy của Jin Haoran. Ban đầu cô đến đây để ngăn Jin Haoran nói ra sự thật, giờ đây chính cô đã nói điều đó. Eun-su và Kang Ji-min đắm chìm trong niềm vui không gì sánh bằng. Ju-ju đột nhiên thận trọng hỏi Eun-su, cô ơi, cô có phải là kẻ giết người không? Cô đã thực sự giết ai đó sao? Cả nơi náo động khi lời nói này vang lên. Đối mặt với sự im lặng của Eun-su, Ju-ju dường như hiểu được điều mình vừa nghe là sự thật. Giá trị trong lòng Ju-ju đã sụp đổ, không thể chịu nổi sự thật này. Cô bé đã ngất đi. Phải nói, Jin Haoran thật tàn nhẫn. Đây là sự trả thù của Jin Haoran đối với sự đám cưới của Eun-su đã được Jin Haoran lên kế hoạch chưa hoàn thành. Nó cũng gây ra nỗi sợ hãi tột cùng trong Eun-su sau khi Ju-ju bệnh tái phát. Biết Si-mei đang bị Jin Haoran âm mưu muốn nhìn thấy Ju-ju, cô bị mẹ chồng cũ vô tình gặp phải tát một cái. Đổ lỗi cho Si-mei, ngay cả khi Si-mei ghét cô cũng không nên làm tổn thương Ju-ju. Tôi không bao giờ muốn có một cô con dâu như cô. Lúc này Si-mei cũng đang đau khổ và không thể bày tỏ được. Cô chỉ có thể chịu đựng những lời mắng mỏ dữ dội của mẹ chồng cũ. Ju-ju lại sợ Eun-su. Để Ju-ju chấp nhận chính mình một lần nữa, Eun-su thề với trời và nói với Ju-ju, Eun-su chưa làm điều gì đáng xấu hổ, cô sẽ không bao giờ là người bẩn thỉu đó. Cô sẽ lấy tất cả những gì cô phải chứng minh cho con thấy. Thầy giáo rất yêu con, nhưng điều tiếp theo còn đáng sợ hơn. Để Eun-su và Kang Ji-min như bị sét đánh, Ju-ju tái phát một lần nữa vì cơn hen suyễn này. Sau khi kiểm tra cẩn thận, phổi bị tổn thương nặng. Nếu thuốc không có tác dụng với Ju-ju, Ju-ju chỉ còn 1 năm để sống. Tuy nhiên, loại thuốc này hóa ra lại không có tác dụng gì với Ju-ju. Nhưng bác sĩ đã nói với Kang Ji-min chỉ có một cách, chỉ là ghép phổi. Rủi ro là rất cao, người hiến có thể chết cùng bệnh nhân.
kể cả khi được cấy ghép, đó phải là thành viên trong gia đình hoặc họ hàng gần. Kang Ji-min không cần suy nghĩ để mình được cấy con gái mình. Tuy nhiên, sau khi kiểm tra cẩn thận, Kang Ji-min rõ ràng không thể cấy ghép cho Ju-ju, nhưng Eun-su có thể cấy ghép. Cô nói với Kang Ji-min, hãy để cô là người giúp Ju-ju. Thật bất ngờ, cuộc trò chuyện nghe tin Ju-ju đi tìm cha. May mắn thay, chị Kang Ji-min đã kịp thời tìm thấy và mang Ju-ju đi. Cảnh Kang Ji-min khóc buồn một mình trong đêm. Ju-ju cũng nhìn thấy, cộng với một số điều Ju-ju đã nghe trong ngày, cuối cùng Ju-ju cũng hiểu bản thân có thể chết sớm. Sau đó, Ju-ju bắt đầu khóc, làm ầm ĩ la hét về nhà. Dù sao thì con cũng sẽ chết, thế là cả đêm hôm qua bố không ngủ được phải không? Vậy là bố đã lén khóc ngoài cửa, cả gia đình đều sốc. Để Eun-su an ủi Ju-ju, Kang Ji-min nói với gia đình về tình trạng của Ju-ju, cả gia đình đau đớn tột cùng. Bởi vì người duy nhất có thể cứu Ju-ju bây giờ là Eun-su. Kang Ji-min cuối cùng cũng nghĩ Eun-su là mẹ ruột của Ju-ju, nói với gia đình. Sau khi bị sốc lần nữa, điều duy nhất còn lại là sự an bài của số phận, luôn khiến con người cảm thấy. Và Jin Haran ở phía bên kia. Sau khi biết tình trạng của Ju-ju, bà ta đến nhà Eun-su và chế nhạo cô. Không phải tôi đã nói thế sao? Cô là một ngôi sao chổi, ở đâu có cô, ở đó sẽ có bất. Cô còn làm gì nữa để bảo vệ con gái mình? Con gái của cô đang chết. Eun-su không thể chịu đựng được nữa, cô đã đứng lên vắt nhau với bà mẹ chồng độc ác này. Nhưng ma quỷ có vệ sĩ, cuối cùng không thành công. Mẹ chồng trước khi ra đi không quên trêu chọc con dâu nữa, không tranh cãi với người nghèo. Nhưng sau khi họ rời đi, Eun-su trên tay có vài sợi tóc của mẹ chồng. Eun-su. Sau đó, Eun-su kể cho Kang Ji-min những gì cô nhớ. Nói về hiện trường vụ án, một người khác xuất hiện sau khi cô ngất đi, vì cô nghe thấy tiếng huýt sáo. Kang Ji-min hứa sẽ tìm người đó, xóa tan sự bất bình của Eun-su và không xa họ. Một người đàn ông tiếp tục quan sát họ. Người đàn ông này đã theo dõi Kang Ji-min kể từ đó. Nhìn trộm trước phòng, Eun-su quay trở lại, tình cờ gặp anh để tìm hiểu chuyện gì đang xảy ra. Eun-su đã nỗ lực rất nhiều, bắt kịp người đàn ông đó. Hóa ra người đàn ông này là bạn tốt của thư ký Jin, anh ta cũng là tài xế của chồng cũ Eun-su, người lái xe đau buồn trước cái chết của thư ký Jin. Trong lòng anh cảm thấy rất khó chịu, bởi vì anh ấy cũng biết những gì thư ký Jin biết. Tài xế Park nói với Eun-su một tin tức gây sốc. Khi Jeon Ki-bum về nhà, đã có một cuộc cãi vã lớn với Jin Haran. Tài xế Park tình cờ nghe được cuộc trò chuyện của họ lúc đó. Anh phát hiện ra Jeon Ki-beom không phải con ruột của Jin Haran. Anh cũng đã nói với thư ký Jin về vấn đề này để giúp Eun-su, thư ký Jin thoát khỏi sự tra tấn của Jin Haran. Giữa chứng cứ giám định cá nhân của Jeon Ki-beom và Jin Haran và đe dọa Jin Haran bằng chứng tội phạm. Cuối cùng anh ta bị Jin Haran giết chết. Sau đó họ lấy đi các bằng chứng và tiêu hủy tất cả. Bây giờ Eun-su cuối cùng đã hiểu tại sao Jin Haran lại đối xử với mẹ con cô như vậy. Bây giờ cô ấy cuối cùng cũng có cơ hội để chống trả, dành cho người cha đã khuất của cô và thư ký Jin vì con gái của chính mình. Đó là lý do tại sao cô ấy lấy tóc của Jin Haran. Việc xét nghiệm quan hệ mẹ con đối với Jin Haran, người không biết tất cả bắt đầu nghĩ cách ngăn chặn Eun-su chữa bệnh Ju-ju một lần nữa. Jin Haran đã đến bệnh viện, nói với trưởng khoa rằng Ju-ju là cháu gái của bà ấy. Dù có chuyện gì xảy ra, chúng ta cũng phải cố gắng hết sức để chữa trị cho con. Kang Ji-min đã được trưởng khoa thông báo hủy điều trị Ju-ju vì rủi ro quá lớn. Bà của Ju-ju muốn gửi đứa trẻ đến điều trị quốc gia để có một cuộc sống tốt đẹp, có công nghệ và thiết bị tốt ở đó. Kang Ji-min không thể tin rằng Jin Haran đã trực tiếp tìm anh, và Jin Haran giả vờ có đôi mắt tràn đầy tình yêu với Ju-ju, nói với Kang Ji-min, Ju-ju là dòng máu duy nhất của tôi thực sự ghét Eun-su, nhưng dù sao thì Ju-ju cũng là cháu gái của tôi sẽ để cậu sống với con gái. Giá yêu cầu là Kang Ji-min chia tay với Eun-su để con gái có thể hoàn thành ca phẫu thuật một cách an toàn nhất. Kang Ji-min không còn cách nào khác ngoài chấp nhận yêu cầu của Jin. Anh đã tìm thấy Eun-su, anh thẳng thắn cho biết bệnh viện cảm thấy cuộc phẫu thuật quá mạo hiểm, đã từ bỏ việc chữa Ju-ju. Và Jin Haran đã tìm thấy một bệnh viện ở nước ngoài cho Ju-ju. Anh không quan tâm giá là bao nhiêu, anh cũng muốn cứu con gái. Vậy là anh ấy đã chia tay với Eun-su, nói với Eun-su lần nữa, dù hiện tại em đang rất buồn, nhưng sau một thời gian em sẽ hiểu. Việc này không chỉ cứu sống con gái, sẽ không để em bị tổn thương. Đây là sự lựa chọn tốt nhất. Eun-su, người đang cố kìm nước mắt, đây là điều kiện để Jin Haran cứu Ju-ju. Tuy nhiên, mọi thứ tất cả đều đang bị người của Jin Haran theo dõi. Lập tức báo cáo tình hình cho Jin Haran. Jin Haran vui mừng khôn xiết khi biết mình đã đạt được. Nhưng Eun-su biết rất rõ về mẹ chồng cũ. Jin Haran sẽ không bao giờ đối xử tốt với mẹ con. Chưa kể, Ju-ju hoàn toàn không phải là cháu gái của Jin Haran. Tại sao Jin Haran luôn muốn làm tổn thương Ju-ju? Một lòng tốt bất ngờ bùng nổ. Eun-su tìm được giám đốc bệnh viện, cầu xin ông hãy chữa trị lại cho con gái mình. Jin Haran không cố gắng cứu con mình, nhưng lại muốn ngăn cản việc điều trị của đứa trẻ. Nhưng trưởng khoa đã nói với Eun-su, nghĩ rằng họ đang bị buộc tội chống lại Jin Haran. Bà nội nào sẽ làm tổn thương cháu gái của mình? Sau đó Eun-su nói với trưởng khoa, tôi sẽ cung cấp bằng chứng để chứng minh Jin Haran có khuôn mặt hung ác. Jin Haran đang rất phấn chấn. Khi được giới truyền thông phỏng vấn, Jin Haran nhận được cuộc gọi từ Kang Ji-min, nói với Jin Haran, anh không cần sự giúp đỡ của Jin Haran bây giờ, tốt nhất bà nên tự cứu mình trước. Sau đó, Jin Haran bắt đầu lên sóng truyền hình. Sau khi cố tình mua tranh sơn dầu với giá cao, vứt bừa bãi vào kho như rác. Đây có thể là hành vi trốn thuế, hoạt động bất hợp pháp liên quan đến quỹ bí mật. Jin Haran rời khỏi bàn thờ ngay lập tức. Hóa ra bằng chứng cho tất cả đều được thu thập bởi bạn của Eun-su, Kim Jeon-ju. Cơ hội dùng bữa tối tại nhà Jin Haran. Cố tình chạy xuống tầng hầm với lý do đi vệ sinh. Tìm thấy những bức tranh sơn dầu cô mua với giá cao và đặt ngẫu nhiên. Cuối cùng, phóng viên Kang Ji-min đã đưa tin, đây cũng là khởi đầu cho cuộc phản công của Eun-su và Kang Ji-min. Cuộc chia tay vừa qua cũng là cố ý với Eun-su, chỉ để làm tê liệt Jin Haran và khiến bà ấy mất cảnh giác. Và bệnh viện cuối cùng đã đồng ý thực hiện phẫu thuật trên Ju-ju một lần nữa. Khi Eun-su vô cùng biết ơn, Jin Haran đột nhiên tức giận xông vào phòng họp, hét lên để dừng lại. Ai đã cho các người quyền của tôi thoải mái đối xử với cháu gái của tôi sẽ không bao giờ để cháu gái tôi phẫu thuật ở đây. Eun-su cũng không hề tỏ ra yếu đuối, nói với bà ấy, bà thậm chí còn kém tư cách để nói những điều như vậy. Cô đã lấy giấy chứng nhận xét nghiệm quan hệ mẹ con đã đưa nó cho bà ấy. Nó được viết rõ ràng bằng giấy trắng mực đen. Jin Haran hoàn toàn không có quan hệ huyết thống với Ju-ju. Bây giờ Eun-su đã hiểu rằng Jin Haran tại sao lại phải cướp đi mạng sống của mẹ con mình, hóa ra chỉ là để che lệ bà không phải là bà của Ju-ju. Tuy nhiên,
Su đã nói đây chỉ là sự khởi đầu, dù bây giờ bà có muốn bỏ cuộc, tôi sẽ đi đến cuối cùng, để nhiều bí mật của bà được công khai hơn. Jin Haoran bất chấp mọi tính toán, vẫn lạc lối, bà ấy sẵn sàng chống trả. Cảnh sát đến bắt Jin Haoran, điều tra quỹ bí mật. Jin Haoran chi hàng tỷ đô la mua tranh sơn dầu từ các quầy hàng trên đường phố. Jin Haoran nhấn mạnh rằng đó là đầu tư nghệ thuật. Cảnh sát đã điều tra tất cả tài khoản của Jin Haoran. Kinh phí mua tranh sơn dầu, quả thực tất cả đều được trao cho họa sĩ vẽ tranh sơn dầu. Và số tiền trong tài khoản của họa sĩ sơn dầu tất cả đều được chuyển ra nước ngoài theo luật, không thể theo dõi được chút nào. Cuối cùng họ không thể trừng trị Jin Haoran. Mua tranh sơn dầu bị coi là rửa tiền, không có cách nào để kết tội Jin Haoran. Tuy nhiên, mọi chuyện không thể đoán trước. Jin Haoran, người luôn cho rằng mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát của mình. Người tiếp theo, hoàn toàn để Jin Haoran rơi vào vực sâu không đáy khi cảnh sát đập phá sòng bạc dưới lòng đất. Một trong những người bị bắt, hóa ra là Hwang Di-won, nghi phạm vào ngày thư ký Jin gây tai nạn. Thám tử Moon vội vàng gọi điện thông báo cho Kang Ji-min, nhưng Hwang Di-won phải đối mặt với sự thẩm vấn của họ, không chịu thừa nhận sự thật về việc giết thư ký Jin. Cảnh sát hình sự Wayne không thể chỉ dựa vào một bức ảnh giám sát xác định Hwang Di-won là kẻ sát nhân. Hwang Di-won vào lúc này không dám ở lại đồn cảnh sát vì sợ lộ khuyết điểm của mình, không còn cách nào khác ngoài gọi cho Jin Haoran giải cứu anh ấy càng sớm càng nhưng điện thoại không bao giờ kết nối được, anh ấy chỉ có thể chọn để lại tin nhắn. Nhưng điều anh không biết là hiện Jin Haoran cũng đang bị cảnh sát điều tra. Chưa có bằng chứng trực tiếp nào được tìm thấy chứng minh tội ác của Hwang Di-won. Trong tuyệt vọng, Kang Ji-min đã tìm Su, mang đồ của Hwang Di-won cho cô ấy xem. Như mong đợi, Su nhìn thấy một chiếc đồng hồ có giá trị trong đó. Cô sợ hãi che miệng lại, vì chiếc đồng hồ này thuộc về chồng cũ của Su. Sau đó, Kang Ji-min cố tình để Hwang Di-won đi, rồi có người lừa anh vào đường hầm tối tăm. Lúc này, Hwang Di-won biết rằng mình đã bị lừa. Kang Ji-min cũng không có gì vô lý cả, cho anh ấy xem hình ảnh chiếc đồng hồ. Chỉ có 3 chiếc đồng hồ đắt tiền này trong nước, và mảnh này chính là đứa con trai bị sát hại của Jin Haoran. Tất cả cơ bản, Hwang Di-won sợ hãi muốn nhân cơ hội trốn thoát, nhưng anh ta đã bị chặn lại bởi Su và cảnh sát đang đứng bên cạnh. Dưới sự thẩm vấn gay gắt của Su và Kang Ji-min, Hwang Di-won chỉ thừa nhận hành vi giết thư ký Jin, nhưng không thừa nhận giết Jeon Ki-bem, nói rằng có chuyện gì đó đã xảy ra với anh ấy, không đến địa điểm được chỉ định đúng thời gian dự kiến. Nhưng khi tôi đến, Jeon Ki-bem không còn thở nữa. Cuối cùng, tôi chỉ lấy đi chiếc đồng hồ của Jeon Ki-bem, không để mình phải chịu gánh nặng của 2 mạng sống. Hwang Di-won, anh không còn cách nào khác ngoài thú nhận Jin Haoran. Kang Ji-min và những người khác đi theo địa chỉ do Hwang Di-won đưa ra. Tìm máy ghi âm, tất cả đều là Jin Haoran xúi giục Hwang Di-won. Đoạn ghi âm cuộc điện thoại giết chết Jeon Ki-bem và thực bây giờ thì tốt hơn rồi, nhân chứng và vật chứng đều ở đó. Jin Haoran lần này không có cơ hội trốn thoát, nhưng ngay khi họ nhận được lệnh bắt giữ, khi chuẩn bị bắt Jin Haoran, bà ấy thực sự đã đến và đầu thú chính mình. Có vẻ như bà ấy đã biết Hwang Di-won đã thú nhận mọi chuyện, dù có bị bắt thì vẫn phải thể hiện phẩm giá của mình. Rất nhanh, Jin Haoran xúi giục người khác giết con trai mình, trải dài khắp cả nước, và mối bất bình 10 năm của Su cuối cùng đã được giải tỏa vào ngày hôm nay. Một người phụ nữ gầy, người phụ nữ liên tục bị mẹ chồng âm mưu, mang theo sự bất công suốt 10 năm chỉ để gặp lại con gái, và người phụ nữ mạnh mẽ sống sót, thật sự không dễ để có được như ngày hôm nay. Jujio cuối cùng cũng giải quyết được hiểu lầm về Su. Jin Haoran tại đồn công an thừa nhận tất cả là lỗi của mình. Kẻ ra lệnh giết Jeon Ki-bem và thư ký Jin, hóa ra là bà ấy, mẹ kế của Jeon Ki-bem đến ngôi nhà này, nhưng ngày nào bà ấy cũng bị chồng bạo hành. Jeon Ki-bem lúc đó còn trẻ, anh thực sự không thể chịu đựng được sự tàn ác đối với cha mình, nhặt chiếc gạt tàn pha lê và kết liễu đời cha. Sau này dù không phải là mẹ ruột của anh, nhưng từ nay trở đi, cả hai đều dựa vào nhau để giúp nhau sống sót. Và khi tuổi tác lớn lên, Jeon Ki-bem luôn không thể thoát khỏi cái bóng của người mẹ kế. Anh đắm mình trong thuốc và rượu mỗi ngày và trở nên suy đồi. Cuối cùng, vì đang mua thuốc nên anh bắt đầu lo lắng về tiền của công ty. Bà ấy không thể nhìn lại chính mình trong những năm này. Công ty do chính tay mình xây dựng đã bị Jeon Ki-bem phá hủy. Để ngăn chặn Jeon Ki-bem tiếp tục đau khổ, cuối cùng bà quyết định kết liễu cuộc đời con nuôi. Để thoát khỏi sự nghi ngờ, tôi phải đổ lỗi cho Su, một thập kỷ bất công. Câu chuyện đằng sau nó cuối cùng đã được tiết lộ ngày hôm nay, và với tư cách là tội phạm chính, Jin Haoran có đáng để chúng ta cũng là người phụ nữ có trách nhiệm với gia đình. Tuy nhiên, cô lại bị người chồng độc ác của mình bạo hành không thương. Điều đó đã gây ra chuỗi bi kịch này. Nhưng Jin Haoran không đáng được thông cảm. Bà ấy làm điều đó vì lợi ích của mình, nhưng bà ấy nói đó là để giúp Jeon vừa kết thúc cuộc đời. Vẫn là một người phụ nữ khủng khiếp và độc ác, là nạn nhân, Su, nhưng một người phụ nữ nghèo, bạo lực gia đình tàn nhẫn bởi người chồng vô lý. Vì đứa con trong bụng tôi, cô phải tránh mặt chồng mọi lúc. Cuối cùng cũng tìm thấy. Sau đó, cô bị mẹ chồng gài bẫy và bị kết án 10 năm tù. Sự kiên trì của Su trên mọi nẻo đường, dũng cảm đối mặt với cuộc sống cho con gái, cuối cùng đã mang lại hạnh phúc thực sự cho cô ấy. Vào một đêm bình thường, Kang Ji-min đã làm được điều gì đó phi thường. Cô ấy tên là Su, ghi vào sổ hộ khẩu của gia đình. Anh cũng đeo chiếc nhẫn cưới cho Su mà lần trước anh không đeo. Từ giờ trở đi, Su tội nghiệp của chúng ta không còn. Cô ấy có thể mỉm cười chào mừng bất cứ điều gì có thể xảy ra trong tương lai, vì cô ấy sẽ có một gia đình yêu thương cô ấy, luôn ở bên cạnh cô. Kang Ji-min đến thăm mộ bố vợ, báo cho bố Su tin vui. Anh cũng đang chuẩn bị mời bố vợ về nghĩa trang gần nhà hơn. Nhưng vào lúc này, cuộc trò chuyện giữa hai người trông coi nghĩa trang để Kang Ji-min tỉnh giấc sau một giấc mơ. Hóa ra số nghĩa trang của bố vợ đó là 649. Đây không phải chính là điều mà thư ký Jin đã làm. Đó có phải là chuỗi số mà anh vẫn nói đến như mong đợi. Kang Ji-min mở cửa mộ và tìm thấy một phong bì, có một ổ USB flash bên trong, và anh phát hiện ra một bí mật lớn bên trong. Hóa ra bên trong là bố của Su, hình ảnh giám sát một vụ tai nạn ô tô. Bố của Su không chết vì tai nạn ô tô, ông ấy là bị sát hại, và người này chính là thư ký Jin Seong của Jin Haoran. Kang Ji-min chợt cảm thấy có gì đó không ổn. Lúc này Jin Seong đã chạy đến nhà Su, nhưng lúc này Su, cô vẫn không biết tại sao Jin Seong lại đến. Đột nhiên điện thoại di động của Jin Seong đổ chuông. Hóa ra người thực sự giết Jeon Ki-bem chính là Jin Uông. Su
lúc đó đang hôn mê, mơ hồ nghe thấy đây là tiếng còi mà Jin Seong đã thổi tại hiện trường. Lúc đó Eun Su làm điều đó vì đứa con trong bụng. Đe dọa Jeon Ki Bum cầm dao ngăn lại anh, nhưng cuối cùng cô lại bị Jeon Ki Bum đánh ngã xuống đất. Anh ta cứ đá và đập như điên. Eun Su nằm dưới đất để bảo vệ con mình. Lúc này Jin Seong đã đứng ở ngoài cửa chờ cơ hội. Trong khi Jeon Ki Bum đang uống nước, Jin Seong nhặt con dao làm bếp rơi trên mặt đất, đi lên, hơn chục con dao đâm vào cơ thể Jeon Ki Bum. Sau khi bịa ra hiện trường Eun Su là kẻ sát nhân, huýt sáo và bỏ đi. Lần này Jin Seong đến để giết Eun Su. Tôi rất tiếc đã không giải quyết cô với Jeon Ki Bum sớm hơn, chỉ khi đó cô mới phá hỏng mọi thứ giữa mình và Jin Hao Lan, ngay khi Eun Su không thể chịu đựng được nữa. Kang Ji Min vội vàng chạy tới và đánh Jin Seong, vừa cứu mạng Eun Su. Jin Hao Lan trong tù. Jin Hao Lan biết đến Jin Seong từ luật sư. Cảnh sát đã bắt giữ Jin Seong vì tình nghi cố ý giết người, thực hiện tìm kiếm công khai và vụ án giết Jeon Ki Bum, tìm thấy bằng chứng mới về tình hình, chỉ định Jin Seong là nghi phạm chính để mở rộng phạm vi tìm kiếm. Jin Hao Lan cau mày và im lặng một lúc lâu. Lời khuyên của luật sư lúc này đổ hết trách nhiệm lên Jin Seong. Điều này sẽ giảm bớt trách nhiệm của Jin Hao Lan rất nhiều. Tuy nhiên, Jin Hao Lan từ chối nói với luật sư, mọi người đều bị giết bởi Hwang Di-wan, để tôi yên. Chỉ cần Jin Seong bị bắt, dù có làm gì đi nữa, bạn cũng phải đưa anh ta ra ngoài. Anh ta phải bị kết án ở mức án tối thiểu. Tại sao Jin Hao Lan lại quan tâm đến thư ký Jin Seong như vậy? Phải chăng giữa họ có một bí mật thầm kín? Kang Ji Min và thám tử He Wen trong khi truy tìm tung tích của Jin Seong, bất ngờ được tìm thấy trên khung tranh sơn dầu Jin Hao Lan mua. Họ đều viết chữ Seong. Sau khi điều tra thì phát hiện bán hàng ký gửi và đại lý. Hóa ra Jin Seong đều chịu trách nhiệm. Kang Ji Min đột nhiên dường như hiểu ra điều gì đó. Thế là thám tử He Wen vội vàng đến chỗ Jin Hao Lan, kho tàng bí mật để sưu tầm tranh sơn dầu. Không ngờ lúc này Jin Seong lại ở bên trong. Anh vẽ một bức tranh với những vết thương khắp cơ thể. Bên trong là Jin Hao Lan đang ôm một cậu bé. Jin Seong cuối cùng đã bị bắt. Hóa ra anh ta là con trai của Jin Hao Lan. Hồi đó anh ta muốn giết Jeon. Tất cả là vì con trai bà. Bởi vì lúc đó Jeon đã biết danh tính của Jin Seong, sự tổn hại vô nhân đạo đối với Jin Seong. Anh ta thậm chí còn muốn mạng sống của Jin Hao Lan vay mẹ. Làm sao chuyện như vậy có thể được phép xảy ra? Jeon Ki Bum chỉ có thể yêu cầu họ đến gặp. Và bây giờ mục đích vẽ tranh sơn dầu của Jin Seong và Jin Hao Lan là chỉ để thừa kế trái phép số tài sản khổng lồ. Cuối cùng, vì Eun Su muốn tìm con gái mình, từ từ vạch trần mọi tội ác của Jin Hao Lan và con trai. Jin Hao Lan suy sụp khi biết con trai mình bị bắt. Eun Su đến nhà tù để thẩm vấn Jin Hao Lan. Tại sao lại đóng khung chính mình? Hóa ra cô luôn ghét Eun Su vì đã nói dối cô. Cô yêu cầu Eun Su phá thai đứa con trong bụng cô. Bằng cách này, bà ta luôn có thể kiểm soát, nhưng Eun Su không nghe lời bà ấy và sinh ra một đứa con. Điều này nằm ngoài tầm kiểm soát của Jin Hao Lan. Bà còn dọa không để con Eun Su thừa kế tài sản. Vì vậy cô luôn muốn giết Eun Su và con gái cô. Sự căm ghét của Eun Su dành cho Jin Hao Lan đã chạm đến. Cô sẽ không bao giờ quên bà mẹ chồng độc ác này. Cô ấy cũng muốn Jin Hao Lan trải nghiệm những gì cô ấy đã 10 năm đau khổ trong tù. Không thể nhìn thấy con tôi chỉ có thể nhớ con mỗi ngày. Cô nhất định phải để Jin Hao Lan tận hưởng nỗi đau khủng khiếp này. Để bình tĩnh lại một chút, Eun Su đã phải chịu đựng nỗi đau suốt 10 năm qua. Jin Hao Lan gầm lên bằng tất cả sức lực của mình. Những lời lăng mạ đều là lời nói dối của Eun Su. Hôm nay đã biến mọi thứ thành có thể. Giải pháp mở rộng có đầy đủ chi tiết nhưng không sai lầm bà đã làm. Rốt cuộc bà vẫn phải trả giá cho việc đó. Và Ju ở đây, Eun Su cũng bắt đầu chuẩn bị hiến phổi cho con gái. Kang Ji Min sợ Eun Su đặt lên bàn mổ sẽ không thể rời khỏi bàn mổ. Sợ Eun Su có thể chết, anh thậm chí không thể nghe thấy con gái gọi cô là mẹ. Vì vậy, anh ấy đã nói với Ju về danh tính được biết Eun Su chính là mẹ ruột của mình. Lúc đó Ju mới biết tại sao mẹ sẵn sàng mạo hiểm mạng sống của mình để cứu chính mình. Ju nhớ lại từng khoảnh khắc đồng hành cùng mẹ. Ju rất buồn và đã khóc. Ca mẫu sẽ sớm bắt đầu. Ju dang rộng bàn tay nhỏ bé của mình và kéo Eun Su lại gần nhau. Cuối cùng Ju đã gọi cô là mẹ. Eun Su cảm thấy mọi nỗ lực đều đáng giá. Một năm sau, Ju và bố đến nghĩa trang để tỏ lòng thành kính với người thân. Dưới ánh nắng rực rỡ, Ju chợt vui mừng và dang rộng vòng tay lao về phía trước. Hóa ra Eun Su đang đợi con gái mình ở phía trước. Cái kết thật hạnh phúc. Eun Su theo đuổi với hy vọng và sự kiên trì. Cuối cùng cô cũng có được hạnh phúc trọn vẹn cho riêng mình.